nhá, đi ăn phở với nhau được không? Em ăn 2 bát, anh ăn 1 bát là 3. Anh có thể trả tiền 2 bát, nhưng 1 bát kia em phải trả. Tại sao? Em đi làm rồi. Không, nếu không em sẽ không yêu anh nữa. Thì anh phải trả trước luôn. Em sẽ không yêu người ki bo với em 1 bát phở đâu. Anh biết là muốn có tình cảm thì phải dựa trên cái gì không? Dựa trên sự chân thành không? Cái thể hiện của anh như thế nào để cho em có tình cảm với anh chứ? Đâu? Thì đấy là em là đang tình yêu ích kỷ. Em là đang tình yêu ích kỷ. Em tự giới thiệu em là Nguyễn Đức Cảnh. Em quê ở Hà Nội, bây giờ đang sinh sống và làm việc ở Hà Nội. Và em làm môi giới bất động sản. Độc thân, năm nay em 27 tuổi. Em ở Hà Nội luôn? Em Hà Nội luôn, vừa bay vào sáng nay. À, từ Hà Nội bay vào đây? Dạ vâng. Da em bẩn hết rồi. Rồi, cảm ơn em đã lặn lội đường xa vào tới trong Nam để tìm người yêu ha. Cảm ơn Cảnh. Mời bạn gái. Em xin phép gửi lời chào đến chị Nam Thư và anh Quyền Linh ạ. Chào em. Cùng với bạn chơi ở bên cạnh và toàn bộ khán giả đang tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Em xin giới thiệu họ tên đầy đủ của em trước kia ạ, là em là Trịnh Thị Trang ạ. Nhưng mà hiện tại thì bây giờ em đã thay đổi tên thành một cái tên mới là chị Ngân Kỳ. Ngân Kỳ. Dạ vâng ạ. Vâng. Tại sao mình có sự thay đổi tên này ha? Có một số cái lý do liên quan đến cá nhân em ấy, thì em đi làm việc giao tiếp thì em cảm thấy cái tên Ngân Kỳ nó mang lại cho em cái sự tự tin hơn. Với lại thầy phong thủy có bảo với em là nếu mà con thay một cái tên là chị Ngân Kỳ thì con sẽ sớm được gặp được cái người mà con yêu thương ấy. Rồi. Nên là hôm nay em cũng rất là nỗ lực để mà bằng cái tên mới của mình, biết đâu hôm nay đến với chương trình thì em lại tìm được một bạn trai phù hợp. Hiện tại thì em đang làm cho Mercedes-Benz ở Láng Hạ ở Hà Nội ạ. Ủa vậy là em cũng bay từ Hà Nội vào đây? Dạ vâng, mới hôm nay em bay chuyến sáng sớm nhất. Ý cha. Em bay chuyến mấy giờ? 5 giờ 30 đấy ạ. 5 giờ 30, anh bay chuyến 8 giờ 40. Hy vọng rằng sau chương trình này các bạn sẽ bay về chung một chuyến. Cho em xin phép là em đặt vé máy bay lúc về là ngày bao nhiêu? Em đặt về tối nay luôn ạ. Tốt à? Không, anh sao lại về sớm thế, đang vào chán quá. Nếu mà tối nay mà thành một cặp thì rời vé về. Em đừng lo lắng điều đó. Nhưng không sao, bao nhiêu Láng Hạ thì em đến lúc nào cũng được. Đúng rồi. Okay. Bây giờ mình nói về một chút xíu về mình đi nào. Ưu điểm và khuyết điểm Cảnh là ưu điểm của em là người chân thành, hướng ngoại, khả năng giao tiếp tốt, khả năng gây thiện cảm tốt, biết lắng nghe. Rồi. Đấy. Điểm yếu là gì? Hơi cầu toàn một tí. Ví dụ như là sửa máy móc, cái là đấu điện vớ vẩn là giật chết. Nên là thôi, những cái khoản gì thì mình nhường cho người khác. Đấy là yếu điểm của em. Có nhân viên bán bất động sản này kia cũng lanh lắm ha. Em lanh lợi từ bé rồi, chưa bán em đã lanh sẵn rồi. Này bạn nam hay ho nhỉ? Hay chứ, em hay ho lắm. đấy nhỉ? Em hay lắm. Hay ho thế sao ế nhỉ? Thực ra là ế thì là do là em xác định khoảng 35 em mới cưới vợ, hoặc là 30 tuổi mới có người yêu, thì bây giờ em vẫn đang sớm mà. Còn Ngân Kỳ, em nói về ưu điểm và khuyết điểm bản thân mình nè. Ưu điểm của em thì rất là ít, nhưng mà chắc là khuyết điểm thì khá là nhiều. Em cũng khá là tự tin giao tiếp. Em có cái ưu điểm là em ăn nhiều lắm. Em có thể là ăn 2 bát mì, 2 bát phở. Em ăn 2 bát mì liền, ăn xong ăn 2 bát phở nữa. Không ạ. Tức là ăn một lần 2 bát đấy. Dạ vâng, đúng ạ, em ăn có thể ăn gấp đôi. Thì anh đang ăn đấy. Có nghĩa em ăn 4 bát tổng cộng. Em không sao. Không, tâm lý phụ nữ bây giờ ai cũng sợ ăn hết, sợ lúc nào cũng giảm cân, hiểu không? Không sao, cái đó chị nghĩ là ưu điểm chứ không phải khuyết điểm đâu. Em tiêu tiền rất là tốt đấy. Tiêu tiền tốt. Tiền em kiếm được thì em tiêu, anh không liên quan. Bao giờ mà chưa cưới thì là kệ em tiêu nhiêu là chuyện của em thiệt thôi. Nhưng mà chưa cưới mà hẹn hò mà yêu nhau, em vẫn muốn tiêu tiền của người yêu em cơ. Hợp lý, hợp lý. Ví dụ nhá, đi ăn phở với nhau đúng không? Em ăn 2 bát, anh ăn 1 bát là 3. Anh có thể trả tiền 2 bát, nhưng 1 bát kia là em phải trả. Tại sao? Em đi làm rồi. Không, nếu không em sẽ không yêu anh nữa. Thì anh phải trả trước luôn. Em sẽ không yêu người ki bo với em 1 bát phở đâu. Anh biết là muốn có tình cảm thì phải dựa trên cái gì không? Dựa trên sự chân thành. Không cái thể hiện của anh như thế nào để cho em có tình cảm với anh chứ? Đúng. Thì đấy là em đang tình yêu ích kỷ. Em đang tình yêu ích kỷ. Tình yêu mà vị kỷ vì người khác thì em sẽ nghĩ khác. Ăn có 3 bát phở mà không phải vị kỷ à? Trời đất ơi, ông ơi. Đó là quan điểm của bọn em nó đang hơi bị lệch một tí. Không lẽ tình yêu sức mẻ từ 3 bát phở? Nhiều khi mình phải nghĩ lỡ người ta thử lòng mình thì sao, chưa gì vào ăn 3 bát anh trả 2 bát em trả 1 bát. Thế thì đâu có sắp chết tôi chạy đấy. Như thế là không chơi với luôn chị ạ. Bát phở không phải là tiếc về kinh tế mà nó thể hiện cái quan điểm sống. Còn cái chuyện mà kiểu mời nhau đi xem phim hoặc là 1-2 lần đầu thì ai có nghĩa là ai trả thẳng được, 700 mua món quà tặng nhau còn được cơ mà. Đúng rồi. Nhưng mà quan điểm nó có khác nhau để sau này mình cần cái bát phở thì vứt bỏ không được, quan trọng gì, nhưng mà quan điểm nó là quan trọng. Quan điểm như vậy. Quan điểm mới quan trọng.
Quan trọng là mình phải có quan điểm. Rồi, thôi coi như lúc đầu chúng ta chưa hiểu nhau gì bắt phở đi. Em đã có mấy mối tình rồi em gái? Em thì cũng có khá nhiều mối tình rồi. Khá nhiều mối tình hả? Vâng, chắc là khoảng 4-5 người đấy ạ. Mối tình mà mới đây nhất là bao lâu? Mới đây nhất là, thực ra thì nó cũng như là một sự tìm hiểu, chưa hẳn là một mối tình ạ. Mối tình đó em có ăn 4 bát phở không? Em chỉ ăn 2 bát thôi. 2 bát thôi hả? Dạ vâng. Mối tình ý là cách đây lâu chưa em? Đợt trước Tết ạ. Mà Phai tình mờ đó rồi. tình nhẹ thôi. Tình không tình. có yêu Không đương phải là gì một hết mối trơn tình, ha. chỉ là một sự tìm Sợ hiểu tình ma thôi. quyệt Vâng. quyệt Đúng qua rồi, thôi, không mối có tình sâu hả? sắc gì. Còn em trải qua mấy mối tình rồi? Em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên thì là qua Facebook, khoảng đâu 1-2 năm, 2 năm. Không nhớ lắm đâu, tại vì nó cũng lâu lâu, 5-7 năm rồi mà. Yêu em thì em hay kiểu là quá khứ em không nghĩ đến nhiều mới đâu. Rồi mối tình mới đây nay nè. với mai thôi. Mối tình mới đây nè. Gần 4 năm rồi. 4 năm rồi. 4 năm. Mối tình đó kéo dài không? Kéo dài nửa tháng, nửa năm, còn là nửa tháng. Tại sao phải chia tay? Ngày trước em quan điểm như thế này. Ngày trước em quan điểm là nếu như có người yêu đấy thì em sẽ không quen nữa. Thì trước khi quen bạn thì em hỏi là có người yêu hay không. Thì bạn ấy kiểu con gái mà rất là khôn, mập mờ, nửa trắng nửa đen, thì cứ nhập nhằng. Thì vì mình yêu thì mình chấp nhận, thì mình vẫn theo đuổi đến cùng. Thế nhưng mà sau khi đến lúc chắc chắn là bạn ấy có người yêu rồi thì em mới hỏi để cho bạn ấy có chân thật hay không đấy. Thì bạn ấy chẳng nhắn tin lại các thứ ấy. Từ lúc ý em không liên lạc, không nhắn tin với không gọi điện nữa. Thì nếu như bây giờ em lại quan điểm khác, thì bạn ấy có người yêu rồi đấy. Bây giờ em vẫn theo đuổi. Đá bóng như thế nào không quan trọng, nhưng quan trọng là ai ghi bàn. Đấy. Cưới ai là được, còn yêu thế nào thoải mái đi. Quan trọng là có cưới nhau hay không thôi. Tức là quan điểm em đã thay đổi. Đã thay đổi Còn rồi. cái chuyện mà quan điểm trả tiền phở là không thay đổi. Cái quan điểm trả tiền phở đấy, em phải nói như này. Đúng không? 1-2 lần đầu, vài lần đầu quen nhau đấy thì không bao giờ em để cho bạn ấy như thế. À. Nhưng mà ý em nói là con gái đấy là có trách nhiệm chia sẻ về tài chính. Nếu như đã đi làm có một nguồn thu nhập rồi, có thể là có trách nhiệm, nhưng mà có khi bọn em không để cho người ta phải trả tiền đâu. Vì quan điểm của Việt Nam là vẫn là con trai là lên bao mà, thì sống ở đâu thì âu đấy. Nhưng mà cái ý thức bạn ấy muốn chia sẻ nó khác. Còn có khi là em không cần 50-50. Còn vài lần hôm nào em quên hoặc em thiếu tiền thì em bảo thẳng luôn, bạn ấy có bạn ấy trả. Đấy, hoặc là bạn ấy trả một rõ phần. ràng về mặt kinh tế. Bạn ấy trả một phần cũng được chứ không phải là 50-50. Ý em là Miễn có trả được ha. để tôn trọng. Thế nếu mà cô ý quyết không trả đấy, cô ý có rất nhiều tiền đấy nhưng mà vẫn không trả tiền anh cái bát phở đấy, thì anh có yêu nữa không? Anh có tiếp tục không? Anh không yêu vì bát phở, không yêu vì cái quan điểm tài chính nó lệch nhau rồi mà. Tức là phải có đóng góp. Ý anh nói thế đó. Tức Phải là có tư tưởng đóng góp. ví dụ giờ anh với Nam Thư ăn phở xong thì anh biết Nam Thư biết rằng là Nam Thư sẽ không trả, nhưng Nam Thư nói thôi để em trả cho. Không, phải chân thành, là muốn trả chân thành, không phải là để em trả cho làm sao, không phải kiểu ý. Nhưng mà Ngồi xuống bình tĩnh. phải ý chân thành là muốn trả thật, nhưng mà có khi em chưa, có khi là em ga lăng thì em không cần trả đâu. Nhưng muốn trả thiệt, em phải nghĩ là cô kia trả thiệt đúng không? Bạn ý trả thiệt hay không thì mình cảm nhận được ngay, thì kiểu vỡ kiểu như vậy. Oai thì ai chẳng biết đúng không? Đấy. Em mong muốn là người đó phải trả thật. Bạn ấy có ý trả thật nhưng mà em có khi em không để bạn ấy trả đâu. Rồi, Ga lăng mình ga lăng mà. Rồi ok. Coi như muốn chia sẻ thật sự đó. Quan điểm bạn trai bên đó, còn quan điểm bạn gái tìm người yêu thế nào? Em thì thực ra quan điểm của em về tìm người yêu thì nó cũng đơn giản, mà thực ra thì cũng không đơn giản. Là sao? Là hơi phức tạp. Tức là nó hơi phức tạp một tí đấy. Ví dụ cần một người đàn ông nếu mà sau này làm chồng ấy thì sẽ là người chắc chắn là yêu thương mình và biết lo quan tâm chăm sóc cho gia đình mình, là một người đàn ông có trách nhiệm, có lòng tốt, một người đàn ông cao thượng, không tính toán so đo những cái nhỏ nhặt. Ví dụ như bát phở là em nghĩ là cũng hơi có vấn đề một tí. cái đó quan điểm chứ chưa chắc là ảnh bắt em phải trả. Thế là em cũng kiểu là em không thích người đàn ông mà kiểu tính toán. Còn nếu mà về mặt công việc thì em cũng muốn một người là có khả năng kiếm tiền, xác định có một công việc để mà lo cho gia đình, lo cho tương lai sau này. Và một người cũng phải biết nghĩ chứ không kiểu ăn chơi lêu lỏng, ba bủng rồi hút thuốc. Em cũng không thích cả nước chè nữa luôn. Có thuốc không? Em thuốc hút rất ít. Chè, rượu chè có không? Chè không uống. Rượu thì nói chung là sinh hoạt nó cũng điều độ nhưng mà không nhiều. Rồi ok. Đó là ý kiến của hai bạn rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Rồi. Em đi với ai tới đây hả Kỳ? Chị ơi, hôm nay thì em bay vào đây một mình thôi ạ. Rồi. Thế chị đại diện người thân em nhé. Dạ vâng. Vâng. Thế còn gì Thế bằng. Anh trai đi với ai? Em đi một mình. Rồi, anh sẽ là bên đàn trai. Mỗi người sẽ bảo vệ quan điểm của mình. Nghe nói bên đàn trai nhà anh đưa con gái nhà tôi đi ăn mà đòi tính toán bắt phở hả anh? Cái đó là quan điểm. Quan điểm như thế nào nè? Thử xem
cô ấy có thật lòng sống chung với mình cả cuộc đời hay không. Chúng tôi bảo vệ cái số tiền đó để bảo vệ cho tương lai của con cái chúng tôi, chứ không phải bảo vệ cho một bát phở hay là cô gái ấy. Cái sự mà sống chung cả đời, chia sẻ kinh tế nó không có quy định qua cái bát phở. Ok, trong thời gian đầu tiên tìm hiểu yêu nhau thì tất nhiên con trai phải đóng vai trò hết sức là yêu thương và chiều chuộng phụ nữ. Đó là điều đương nhiên. Chừng nào cả hai xác định ok chúng ta sẽ tới với nhau. Yêu chúng thương ta... là yêu thương, nhưng bát phở là bát phở. Khi nào chúng ta quyết định tới với nhau thì lúc đó ok, ngồi xuống kinh tế em làm, Nhưng anh nếu làm vậy thì á, chia sẻ. Giờ anh nghĩ sao đi ăn với bạn gái vẫn ghệ quá. Ok, dạ bao nhiêu bát bưng ra. Rồi thôi, rồi anh trả 2 bát, em trả 1 bát Như nhá. thế là chúng ta sống giả vờ, chúng ta phải sống thật với bản chất Sống của thật mình. là không chật với lòng. Nếu lúc đầu để anh trả, nhưng về đó khi mà lấy nhau rồi thì thôi em trả đi, anh không trả lúc đó mới là đau. Thà lúc đầu lộ nguyên hình. Cho người ta biết bản chất của mình, sau đó người ta biết rồi người ta càng yêu thương hơn. Còn hơn lúc đầu thôi để anh trả cho anh, ghét nhất mấy người đàn ông đó nha. Bây giờ là đầu tiên là ôi trả hết, sau đó về cưới nhau rồi trời ơi ki bo còn hơn cái gì nữa. Sống nó phải chân thành. Chân thành là chỗ đó. Trời Rồi ơi, sao? thì về đưa tiền hết cho vợ, vợ Làm trả gì là có chuyện những bình người đàn ông nào thường. đưa tiền cho vợ. Cho em ý kiến với. Em để anh đàn trai làm việc, khoan từ từ. Để anh làm việc với bà mối xong đó. Có những người đàn ông chưa bao giờ đưa tiền cho vợ. Hả? Có thể hỏi vợ cần cái gì, đưa tiền mua. Thậm chí là làm lương 10 triệu, đưa vợ có 2-3 triệu lo toàn bộ ăn uống trong gia đình, cơm áo gạo tiền. 7 triệu người đàn ông có thể sử dụng. Có những người đàn ông như thế. Cũng có nhiều người đàn ông là đưa tiền hết cho vợ. Có. Thí dụ như anh. Không, anh cũng có giữ lời hết. Ủa là anh có quỷ đen hả? Trời ơi, nhắm cho nói trên sống anh có quỷ đen không anh Linh? Quỷ đen. Quỷ đó không phải quỷ đen. Quỷ đó công khai. Quỷ công khai. Nhưng mà mình phải giữ lời riêng một quỹ cho mình 20%, 30% gì đó để mình ngoại giao, để lo công việc này kia. Nhưng mình nói tóm lại là bản chất có thể lộ ngay từ đầu để cho đối phương hiểu. Nhưng mà khi lộ ra như vậy, tại sao không nghĩ lại ngược một cái điều là cô gái sẽ bỏ chạy thì sao? Ví dụ bản thân em hoặc Kỳ đây là những người phụ nữ tiếp phụ nữ hết sức là hiện đại. Chúng tôi có thể kiếm ra tiền. Thậm chí chúng tôi có thể kiếm ra nhiều tiền nữa là đằng khác. Chúng tôi có thể tự lo bản thân mình, mua nhà, mua xe, tất cả mọi thứ. Nhưng tại sao đi ăn và đòi hỏi anh lại trả cho em một bát phở? Để coi cái sự chân thành của người đàn ông đó dành cho mình như thế nào ngay từ lúc mới quen nhau. Còn khi lấy nhau về chia sẻ kinh tế với nhau, đó là điều đương nhiên. Và chưa chắc kinh tế ai kiếm nhiều hơn ai. Cô gái đó yêu người đàn ông hay là yêu bát phở? Đàn ông thì yêu bằng mắt, con gái thì yêu bằng tay. Nhưng mà thực sự mới đầu tiên mà dẫn em đi ăn vô mà ngồi ăn 3 bát mà kêu em trả lời 1 bát là em bỏ chạy. Em mất phép. Rồi bây giờ anh với bà mối đã tranh cãi rồi. Giờ cái chuyện của em với cô ấy nè. Em vẫn nói là mới đầu tiên mà quen nhau đấy, mà hẹn hò thì chắc chắn là mình là người con trai, mình phải trả tiền gì. Nhưng mà ý là cái quan điểm xuyên suốt khi yêu nhau vài năm hoặc khi ở với nhau chẳng hạn, thì là cái chia sẻ về tài chính là điều nên. Chân thành về tài chính nó chỉ là một trong nhiều khía cạnh thể hiện sự chân thành thôi. Chân thành bằng cách người ta không bao giờ tặng nhau con cá cả, người ta tặng nhau cái cần câu. Chân thành bằng cái giúp đỡ công việc này, cách làm thế nào để tự mua được bát phở, giúp đỡ nhau những cái ý. Không phải tặng trực tiếp vật chất thì nó là quá tầm thường rồi. Em sẽ đối diện với cô gái ấy. Đúng. Em muốn tìm một mẫu người như thế nào? Mẫu người ăn phở ra tiền đúng không? Đầu tiên là em thích mọi người bây giờ rất là chân thành. Rồi. Không chân thành là làm phí thời gian của nhau lắm. Em nói như thế thôi. Nhưng cái trong em tốt hơn như thế cơ. Nhưng mà em giảm cái hình ảnh cá nhân đi. Rồi. Để cho càng gặp nhau thì càng tiếp xúc thì càng quý. Đấy. Rồi, gì nữa? Cái thứ hai là người hướng ngoại. Phụ nữ quan điểm hiện đại. Đấy, mà hiện đại thì nó lại còn tranh cãi hơi nhiều đấy. Bởi vì như bạn ấy nghĩ bạn hiện đại, nhưng mà em nghĩ như em mới là hiện đại. Đấy, nó khó nhưng mà thôi. Làm được thì nó mới gọi là giỏi. Đúng rồi. Chuẩn luôn. Thôi bây giờ mình mở tàu ra để cho hai người có thể gặp nhau. Có yêu cầu gì ngoại hình không? Ngoại hình em nghe cái giọng em thấy là ok rồi. Ok rồi đúng không? Ok rồi. Nói chung là đủ cái tầm để mà hôn được khoảng 1m5 năm trở lên. Đủ. Trên dưới 50 cân. Dưới 50 cân được thì tốt. Trên 4-5 cân. Đấy, không đủ tầm hôn thì bắt ghế lên. Thì nó vất vả các bạn ý thôi. Chúng ta kéo rào đi. Không gian này là của tụi em đó. Bắt đầu câu chuyện là của tụi em. Nào. Xin tặng bạn một quà từ Hà Nội này. Có thể mở quà ra coi có bát phở. Cái phiếu để em phở. coi thử xem nào. Cái cố định à? Rất là đáng yêu ạ. Bật mí là em gái tôi thấp lắm, có 1m69 à. Chưa chắc ai bắt ghế ai đúng không? Rồi. Em cao hơn. Bắt đầu. Bọn em được 10 phút ạ. Tụi em cho tụi em 5 phút. 10 phút đi anh. Không, đáng lẽ có 2 phút nhưng mà từ Hà Nội vô thêm 3 phút đó. Rồi. Câu chuyện. Anh nói chơi nha. Về tình yêu nha. Thì anh có 2 phút rưỡi. Rồi. Đúng là em là ok. Dân kinh doanh phải chuẩn. Chuẩn nha.
Thời gian bắt đầu. Trong Phật giáo đấy thì nó có câu thế này này: gặp nhau đâu phải tình cờ, mà vô lượng kiếp trực chờ chữ duyên. Đấy, thì mình gặp nhau là một cái duyên rồi. Anh muốn hỏi em là quan điểm của em về tình yêu. Thật ra thì em nghĩ là nếu mà một khi hai người đã yêu nhau ấy thì chắc chắn là phải có sự thông cảm, đồng cảm với nhau và chia sẻ cùng với nhau. Mình đặt vào vị trí của nhau đúng không? Vâng, đúng rồi. Đấy khó lắm. Nhưng mà Dạ, cố gắng khó rồi. thì mình mới phải đi tìm chứ anh. Con người sinh ra thì cũng không ai hoàn hảo được. Nên là khi yêu nhau thì không nên xét nét quá kỹ cái vấn đề nó không thực sự Nhỏ nhặt, quan trọng, đúng không? nhỏ nhặt. Mà mình sẽ bỏ qua cho nhau và mình giúp cho nhau tốt hơn và cùng nhau xây dựng gia đình hạnh phúc. Anh còn thấy thắc rất mắc là gì ấn tượng. không? Này. Vâng. Anh quan trọng nhất ở người phụ nữ mà anh yêu ấy là anh yêu quý người ta nhất và kỳ vọng nhất ở người phụ nữ của anh là điều gì? Anh kỳ vọng nhất là sự chân thành và và biết đối nhân xử thế. Một người ta hay sai lầm về tình yêu đấy là người ta chỉ biết là cái cách người yêu mình đối xử với mình đó là trời là bể. Anh thích một người phụ nữ là hướng nội hay là hướng ngoại? Anh thích người hướng ngoại và thích người đặc biệt là rất thích người kinh doanh, tự kinh doanh. Sau này ví dụ như em với anh mà tìm hiểu nhau ấy thì một tuần anh sẽ dành thời gian cho em bao nhiêu ngày? Có đưa em đi ăn phở mà không được, tính cái kia không? Được một ngày. Một tuần thì khả năng anh dành được một ngày. Nhưng mà em ăn được 4 bát thật à? 4 bát liền luôn. Em bảo là em ăn 2 bát nhưng là do anh hiểu lầm, anh nghĩ là 4 bát nhưng mà tôi không sao. 2 mì hoặc là 2 phở. Dạ vâng. Bữa bình thường. Nhưng mà đối với con gái là ăn nhiều. Phở Hà Nội mà phở Lý Quốc Sư khoảng 35.000 tô. Nói là cái ý anh làm được. Tính toán nhanh lắm. Thì anh nói chuyện với em, anh hay nói đến thế giới quan, rồi thì phương pháp luận, rồi thì tư duy, rồi thì các thứ, em có thấy nó kỳ kỳ không? Em thấy không nên quá nói sâu về vấn đề đấy vì... Không, có nghĩa là không nói sâu. Vâng. Kể những câu chuyện bình thường như thế này, nhưng đôi khi anh bị hay dùng những cái từ như thế. Em thấy có cái đấy em bình thường hơi ạ. xa vời thực tế không? Hay là nó bình thường? Không, cái đấy em bình thường, em không có vấn đề gì. Hẳn là em thần tượng thầy Lê Thẩm Dương hả? Có thần tượng Em không? quá cuồng luôn. À, Lê Thẩm Dương đúng không? Hệ giá trị cá nhân rồi vậy đúng không? Em thích Ê. chịu ở cái điểm gì đây? Ừ. Một tuần thì có thể anh dành được khoảng 1 ngày. Một ngày em thấy là hơi ít ạ. Một tuần 1 ngày mà còn ít nữa. Vâng. Thì em đi làm từ thứ hai đến thứ bảy đúng không? Em đi làm từ thứ hai đến thứ bảy nhưng mà Đến sáng em thứ có thể bảy đúng xin không? phép ra ngoài để hẹn hò cùng anh. Yêu nhau mà một tuần mới gặp nhau một lần thì buồn lắm. À không, yêu nhau thì khác. Nhưng bây giờ là mình trong giai đoạn Kể cả hẹn hò. Thì là theo em là tần suất là mấy lần một tuần thì nó hợp lý? Em nghĩ là một tuần phải 3 lần. 3 lần. 3 2 là 6. Nhưng cái gì mà lên 2 thành 6 không nổi. Tính phở đây chị. À, tính. Trời ơi là trời, tôi khổ quá tình yêu bắt phở này. Thế thì bây giờ em muốn 3 đúng không? Anh muốn 1 thì cộng vào chia ra. Đấy là khoảng là 2 2 lần một ngày. Cộng 3 cộng 1 10 ngọt Thôi ngọt ok, 2 lần một ngày cũng được. Tần suất ý là hợp lý đấy. Quan điểm ai thích con trai thích con gái nói luôn đi. Em thích con gái ạ. Em thích cả con trai nhưng mà em sẽ đẻ đứa con gái đầu tiên. Đứa con trai em đẻ thứ Có nghĩa là hai. em sẽ để được giới tính của con là em sẽ chọn được. Em không chọn được nhưng mà Cố gắng. em mong muốn là như thế. Anh có một cách này. Có nghĩa là Cách khi gì ạ? mà mình lúc mình quan hệ để cho Tiếp lúc vợ chồng quan hệ đầu mình mà cứ nghĩ về con gái hoặc nghĩ về con trai đấy, tất nhiên những phương pháp khoa học thì mình sẽ áp dụng rồi, đúng không? Thế nhưng mà mình cứ nghĩ mà ta muốn để con gái thì khả năng để con gái nhiều lắm. Anh cũng thích con gái. Em thích con gái vì em thích con gái thì sao? Thì là lúc ấy sao? Lúc cao trào đó mình nghĩ về con gái là Em đúng nói lại ý đó. anh ấy là như thế đấy. Nghe anh nói anh rút kinh nghiệm là sao? Cái tư tưởng của mình hay nghĩ về một Là sao? Là bắt đầu sao? Mình giờ thí dụ muốn con trai nè thì sao? cái tinh thần nó kiểu như là mình cứ hay nghĩ về một cái gì đó. Nghĩ lúc nào? Nghĩ thỉnh thoảng mình lại nghĩ tối trước khi đi ngủ, hoặc là khi hai vợ chồng gần gũi, hoặc là khi thích thì mình nghĩ thôi. Đấy, hay nghĩ về con trai hoặc hay nghĩ về con gái. Anh nghĩ hết rồi đó mà không có đó. Anh nghĩ hết rồi đó mà không có đó. Anh khóc nỗi đau này. Anh là trường hợp ngoại lệ. rồi. Bây giờ anh thích cái vụ này nào. Cho tụi em thêm 2 phút tranh luận về cái 3 tô phở đó. Em hỏi anh tại sao anh đi hẹn hò với em. Bây giờ em ăn 2 tô phở, anh ăn 1 tô phở. Xong anh bảo là anh chỉ thanh toán tiền 2 tô phở, còn 1 tô phở anh không thanh toán. Ngược lại, vì sao anh phải trả cho em? Đúng ra đấy, anh chỉ trả có bát rưỡi rồi đấy. Cái 2 bát là cái ga lăng rồi. Thế em hỏi anh. Bây giờ nhá, anh với em mới quen đúng không? Đúng Đã mà. tạo ra ấn tượng gì chưa? Đã Dạ. vì nhau được cái gì chưa? Anh ơi, nếu không có cái ấn tượng tại sao anh lại hẹn hò em đi chơi và sao em lại đi với anh? Nếu mà không có tình cảm, không có ấn tượng với nhau thì em đi ăn phở với anh làm gì? Em đi ăn phở với người mà em có ấn tượng chứ, cả anh cũng thế mà. Đấy là em hơi duy tâm, còn anh duy vật đấy. Mình đi chơi với nhau mình phải có tình cảm.
Còn em là có tình cảm xong mình mới đi chơi với nhau đúng không? Quan điểm của anh khác. À thế à? Bây giờ em phải cho anh một lý do để anh ga lăng với em, để anh trả em toàn bộ chi phí. Thế bây giờ anh đặt tình huống mình là một cô gái như em. Rồi. Đi ăn với anh, kể cả hẹn hò lần đầu tiên đi. Rồi. Bây giờ gọi có 3 bát phở thôi, có cái cho lại em ăn nhiều hơn anh đi. Đúng không? Ok. Thì cái thể trạng của em tốt, em đói thì em ăn tốt. Còn anh ăn 1 bát là chuyện của anh chỉ phù hợp như thế thôi. Nhưng mà em thấy chả có cái cớ gì mà anh lại chỉ trả tiền 2 bát phở. Còn là 1 bát phở là em trả tiền. Thế sao anh không bảo là anh chỉ trả tiền 1 bát phở thôi? Còn 2 bát phở đấy em ăn là em trả đi. Anh cần gì anh phải trả cho em 1 bát phở làm gì? Cái thứ nhất là anh chưa từng nói là anh sẽ trả 2 bát phở, bắt em trả 1 bát. Ví dụ nhá, đi ăn phở với nhau đúng không? Em ăn 2 bát, anh ăn 1 bát là 3. Anh có thể trả tiền 2 bát, nhưng 1 bát kia em phải trả. Tại sao? Em đi làm rồi. Không. Mới lần đầu tiên đấy thì không ai để em như thế cả. Tóm lại là lần đầu tiên gặp thì 3 bát phở, ví dụ em ăn 2 bát đấy, anh ăn 1 bát đấy thì ai là người trả tiền hay là anh chia sẽ trả hay tất. là như nào? Anh sẽ trả tất. Ok. Nhưng mà nếu như em mà có tinh thần đóng góp đấy, anh có thể nhận hoặc không. Lần đầu tiên em sẽ không bao giờ đóng góp. Anh chưa nói gì, anh chưa nói anh có nhận hay không nhá, nhưng anh nói như này này. Anh không yêu cầu em phải trả. Nhưng mà anh nói anh tôn trọng những người phụ nữ mà khi đã làm ra tiền rồi đấy, họ có ý thức chia sẻ tài chính với người con trai. Nhưng mà anh có biết là nếu mà khi em nhá, ví dụ em đứng lên em muốn chia sẻ, nếu mà anh cho đi, nhá. anh là một người đàn ông cao thượng đúng không? Anh cho đi thì anh sẽ nhận lại. Sao em không cho đi trước đi? Không. Sao em không cho đi trước đi? Không. Trời. Anh có hiểu về phụ nữ không? Em hỏi anh là anh yêu 2 mối tình rồi đúng không? Là người ta chia tay anh đúng không? Không. Vô lý. Anh như thế này anh chia tay người ta đúng không? Được rồi, không quan tâm vấn đề ai chia tay ai nhá. Hai bên chia tay nhau. Hai bên không thấy hợp thì chia tay nhau. Tuy nhiên thì em thấy nó rất là buồn cười. Buồn cười đối với em nghĩ buồn cười thôi. Rất là buồn cười. Nếu em có cơ hội em sang như này em sẽ chia sẻ với anh nhá. Em chia sẻ với anh. Rồi. Tư bản nhưng mà anh đang ở Việt Nam. Đang ở Việt Nam. Và cái văn hóa của Việt Nam nó đang quy chụp cái đời sống của tất cả nhưng mà mọi người nếu ở đây. như mà ai cũng nếu mà anh muốn lấy gái Việt Nam, anh muốn lấy gái Việt Nam được. thì anh hãy trả hết tiền 3 bát phở. Còn nếu mà anh muốn lấy gái Mỹ, gái Canada, gái Úc, anh sang bên kia sống và anh trả tiền 1 bát phở, người ta trả anh hai bát phở người ta ăn. Không. Nhưng mà anh hẹn hò thì anh phải thể hiện cái sự cao thượng của mình trước, anh phải cho đi trước, anh phải thể hiện sự quan tâm, anh thể hiện anh ga lăng. Anh đã nói anh cao thượng trả tiền hẹn hò đâu. Thì người ta mới có cái tình cảm dần dần về sau với anh và người ta sẽ bắt đầu là người ta chia sẻ cái phần tài chính với anh. Em chưa nói em bắt anh trả tiền. Hết chuyện bát phở. Được Chuyện bát phở có thể tranh cãi hoài không hết đúng không? Em chưa nói là bắt bạn ấy trả, em nói là nếu như bạn ấy có ý thức mà chia sẻ tài chính về sau ấy thì em rất là tôn trọng. Rồi. Bây giờ mình quyết định đi đến cái chuyện bấm nút nha. Cho dù cãi nhau, cho dù nói chuyện vui gì đó, nhưng bây giờ chúng ta nhắm mắt lại, kiểm tra lại xem cái người đối diện có phải là một nửa yêu thương của mình hay không, hay chỉ là tô phở. Em hỏi anh lần cuối là thế anh sẽ trả tiền 3 bát phở đấy đến khi nào? Thì anh lại đòi hỏi người khác phải trả tiền. Anh không đòi. Không. Quan điểm của anh là không đòi. Tức là quan điểm của anh là nếu như mà khi mà mình tiếp xúc với nhau lâu đấy, anh thấy là mình lệch quan điểm quá thì anh sẽ tự chia sẻ với em và anh tự nghĩ là mình nên dừng lại. Đấy, chứ không con trai mặt mũi đâu bảo mai em trả tiền cho anh 1 bát hay là mai em trả tiền cho anh nhé. Rồi, anh nói như thế thôi nhưng mà anh hơi bị men đấy. Nhưng mà đấy mới là men thì em đang nghĩ là hơi Thôi rồi, em sẽ dành thời gian để tìm hiểu anh sau này nếu như có dịp. nếu mà các bạn không cảm thấy phù hợp thì không bấm nút cũng chẳng sao cả. Có thể người này mình không phù hợp, nhưng ở sóng truyền hình ngoài kia hàng triệu chàng trai, hàng triệu cô gái chờ đợi chúng ta thì sao? Và họ sẵn sàng trả phở hoặc là chia sẻ bát phở cùng nhau. Rồi, bây giờ 3 2 1. Hết thời gian. Ê. Hết thời gian rồi. Em có bấm không? Nếu như mà không bấm thì có được xin số điện thoại không anh? Được. Rồi, đây. Cảm ơn các bạn. Đây quà của em. Cho em chia sẻ tí nữa. Cái lý do bấm nút đấy, đôi khi không phải là mình không cảm mến, mà mình thấy là nó vẫn còn khoảng cách hơi xa. Bây giờ mình chưa có tình cảm với nhau mà mình được quyền chọn đúng không? Thì mình chọn những cái tình yêu nó cần tính phù hợp mà. Mình chọn những người mà phù hợp hơn thì nó bớt được cái công lao của mình, bớt cái sức lực của mình, cùng nguồn lực mình bỏ ra thì nó dễ
tương tác với nhau hơn, dễ vận hành. Cũng nhiều một chút. Nãy giờ là bạn trai đã phô diễn ra nhiều cái tài năng rồi. Mình cũng đâu có để cho bên phái nữ mình lép vế vậy. Bản thân bạn thấy mình có cái năng khiếu gì không? Em thì em thấy chẳng có năng khiếu gì đặc biệt cả. Theo như bạn nghĩ thì lý do tại sao mà mình vẫn chưa có bạn trai? Em nghĩ là vấn đề thì chắc là có nhiều, nhưng mà em nghĩ là có hai vấn đề chính, là một là chắc là tại số, hai là nhan sắc em có hạn nhưng mà thủ đoạn của em thì ít thì phải. Em là Đỗ Văn Giáp. Đỗ Văn Giáp. Dạ. Năm nay em 31 tuổi, em đang làm kinh doanh. Bạn cảm giác thế nào khi mà bước lên sân khấu bạn có mình hò? Em rất là hồi hộp đó anh. Em ngồi dưới kia mà tim em cứ đập liên tục luôn, trời ơi. Hồi hộp về việc gì? Hồi hộp người bạn gái hôm nay mình muốn hẹn hò, không biết như thế nào. Bạn tưởng tượng ra thì bạn gái bạn chuẩn bị hẹn hò như thế nào? Có mái tóc dài, mặc váy, khuôn mặt rất là có duyên. Nước da ngăm ngăm một chút cho nó khỏe mạnh. Bên này thì khỏe mạnh. Bên này rất khỏe mạnh. Bây giờ bạn trai bên kia nói như vậy rồi, giờ hợp mình tự giới thiệu về mình luôn đi. Em thì cũng không có yêu cầu gì đâu, quan trọng là hợp tính tình thôi. Hợp tính tình. Dạ. Nhưng mà bạn là năm nay là 31 rồi. Dạ. Nghĩa là chắc mình cũng có trải qua nhiều mối tình rồi đúng không? Không nhiều năm đâu ạ. Nếu mà là tính chính thức thì chỉ có 3 thôi. Chính thức là chỉ có 3 thôi. Vậy mà không nhiều lắm đâu. Bạn quê là ở đâu? Quê em thì ở Nghệ An, nhưng mà gia đình em thì chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh cũng được 10 năm rồi. 10 năm rồi. Bạn ở trong đây 10 năm rồi. Bây giờ bạn suy nghĩ sao về cái vấn đề lấy chồng sinh con trong cái thời điểm này? Em nghĩ là em đã đến tuổi rồi. Mình có đặt ra cái chuẩn gì cho mình không bạn? Trước thì em nghĩ là em có nhiều cái chuẩn lắm, nhưng mà bây giờ em đến tuổi này thì em nghĩ là chắc là cũng không cần cái chuẩn gì lắm đâu. Nhưng mà chẳng lẽ gặp ai cũng lấy đại? Không hẳn là gặp là lấy đại, nhưng mà em nghĩ là quan trọng á là nói chuyện mà cảm thấy hợp với nhau thì em nghĩ là sẽ được. Rồi, bạn bên kia ở Nghệ An, còn bạn quê ở đâu? Dạ em ở Hà Nam ạ. Em vô trong này được 11 năm rồi. Em cũng xin tự giới thiệu về mình. Em thì có một số những cái sở thích nó nho nhỏ thôi. Rảnh thì em hay đọc sách, đặc biệt là những sách về bên kinh doanh nha anh. Rồi thi thoảng đi uống cà phê, rồi cũng hay đi dạo một mình lắm anh. Có lẽ là bạn chưa có người yêu nên đi dạo một mình. Dạ con em vậy ạ. Có trải qua mấy mối tình rồi? Trải qua 3 mối tình rồi. Cũng 3 mối tình, dạ. 2 người nhập lại 6 mối rồi. Cái mối này ta dính luôn đi. Dạ. Giọng này đọc thơ hay lắm nè. Nghe nó ngọt ngọt, nó nhẹ nhàng, nó bay bay sao nha. Dạ. Bạn biết đọc thơ không? Có biết đọc thơ và em cũng đã từng làm thơ luôn. Từng làm thơ luôn? Dạ. Bây giờ đọc thử một bài thơ nào xem. Bài thơ nào tự làm đi. Thôi để em đọc cái đoạn thơ mà em rất là thích, nói về tình yêu đó chị Cát Tường. Em đã từng mình làm một bài thơ cách đây lâu lắm rồi. Đó là một bài thơ nói về sự chia tay một người bạn. Em xin đọc bài thơ này. Bước tới bến sông trời đầy gió, tiến người bằng hữu có trăng lên. Hoa lá lung linh cùng với gió, nước vỗ quanh mạn tựa lặng im. Hai ta đứng giữa trời xanh ngát, mắt biếc thôi dần tựa dặm khơi. Mình ta nhẹ bước mà như thấy, bóng người bằng hữu vẫn còn đây. Dạ xin hết. Tình bằng hữu đúng không? Dạ tình bằng Tôi hữu. cũng nhớ ngay cái câu là rượu ngon không có bạn hiền, một mình ngồi nhậu không phiền đến ai. Nhậu rồi mắt thấy cay cay, vì đâu ta phải chia tay bạn hiền. Bạn có thích đàn ông làm thơ, đọc thơ không? Nói chung là hơi sến sến không? Em nghĩ là em không hợp với những người mà có tính sến sến. Sao vậy? Chắc có lẽ là do nhìn cái bề ngoài của em nó hơi mạnh mẽ. Ủa vậy hả? Đọc cái khác được không? Thích nghe hát không? Dạ được. Rồi bên đây thích nghe hát đó, hát thử khúc. Chứ thơ là bên đây không thích rồi đó. Em xin hát một khúc trong bài Dấu chân kỷ niệm. Chuyện tình đôi mươi chan chứa, không bao giờ vơi như dòng suối tình êm ái. Có anh và em, còn ai nữa đã yêu thương trong cuộc đời. Dạ em. Rồi thích chưa? Thấy hợp chưa? Chắc không hợp Không đâu. hợp là tan luôn rồi nha. Em muốn hỏi xíu là bạn nam có hay kể chuyện cười hay là nói chuyện hài hước không? Em thích như vậy hơn. Trả lời kìa bạn nam ơi. Mình cũng hay kể chuyện cho mọi người nghe. Mình cũng luôn luôn là lắng nghe và chia sẻ những cái tâm sự cũng như là những cái điều mà những người xung quanh người ta muốn giải bày cùng mình. Vậy bạn có phải là người nói nhiều không? Mình là tiếp người nói hơi ít, nhưng những trường hợp mà cần thiết thì mình nói cũng nhiều một chút. Nãy giờ là bạn trai đã phô diễn ra nhiều cái tài năng rồi. Dạ. Mình cũng đâu có để cho bên phái nữ mình lép vế vậy. Bản thân bạn thấy mình có cái năng khiếu gì không? Em thì em thấy em chẳng có năng khiếu gì đặc biệt cả. Theo như bạn nghĩ thì lý do tại sao mà mình vẫn chưa có bạn trai? Em nghĩ là vấn đề thì chắc là có nhiều,
Nhưng mà em nghĩ là có hai vấn đề chính, là một là chắc là tại số, hai là nhan sắc em có hạn nhưng mà thủ đoạn của em thì ít thì phải. Không, chị là nghĩ trong tình yêu thì mình nên chân thành thôi. Em nghĩ từ trước đến nay em vẫn đối xử chân thành với tất cả mọi người. Thế yêu cầu của bạn một người bạn trai thế nào? Người trầm tính và nói chuyện hài hước thôi. Bạn này trầm tính lắm, bạn này nói rất là trầm. Rồi hài hước thì chắc cũng có đó. Rồi gì nữa? Em ngoài ra em chả có yêu cầu Cái gì hết. cũng được hết trơn á. Dạ, cái gì của em cũng được hết trơn. Gì dễ quá vậy? Mà bây giờ còn ế thì chứ nếu mà khó khăn nữa em biết đến bao giờ. Rồi, dễ thương quá à. Bạn nam bên kia nghe chưa? Dạ. Rồi bạn yêu cầu bạn nói luôn, bạn gái bệnh luôn đi. Em thích một bạn gái có mái tóc dài, biết lắng nghe, chia sẻ, sống chân thành, biết kính trên nhường dưới. Anh ơi, lắng nghe chia sẻ thì được nhưng mà tóc hơi ngắn có được không? Không sao, tóc ngắn để dài được mà. Nhưng mà em không thích tóc dài thì sao? Anh tôn trọng ý kiến của em. Hỏi gì hỏi bạn đó luôn đi. Ông tôn trọng ý kiến của em, có nghĩa là em cứ để tóc ngắn đi mà anh không có hẹn hò với em. Không, chị Cát Tường ơi. Nó hẹn hò đây dễ thương lắm. Đây sao cũng được chứ cũng muốn vợ lắm rồi. Dạ. Lấy vợ về Hà Nam ở hay là ở Sài Gòn? Không, hiện tại em đang sống trên Biên Hòa. Công ty em nằm trên đó cho nên em sống ở đó luôn. Công ty làm về gì? Dạ, công ty sản xuất ốp vít. Có nhà riêng chưa? Dạ, em ở tại công ty luôn đấy. Thì lấy vợ về ở công ty hả? Dạ. Vì công ty đó là công ty em thành lập luôn đấy. Dạ. Ngon rồi. Vậy là hay quá. Bây giờ anh ở Biên Hòa luôn rồi sao? Nói chung là vừa chấp nhận luôn. Chấp nhận luôn là đi theo xuống Biên Hòa ở luôn. Mà nãy giờ tôi tò mò thật sự là cái giọng nói bạn này rất là truyền cảm, rất là ấm áp. Giọng có kể chuyện ma hay không? Nhỏ xíu vậy trời, bên đây bự lắm. Số 10 cũng có sao đâu. Em nghĩ có bạn gái về em sẽ mập lên đó chị Cát Tường. Bên đây đẹp lung linh luôn. Dạ, em cũng không cần người bạn gái của em đẹp quá. Dạ. Cũng không cần học thức Không, cao. bây giờ nói đẹp lung linh đi. Dạ, đẹp lung linh. Lung linh nói được đó, có sao đâu. Dạ. Hồi nãy nghe đọc thơ có hơi ngọng một chút. Không có sao đâu. Em kể chuyện ma thử thôi. Em nói không có được. Đâu nói thử nói thử thôi. Vào một đêm không trăng không sao, bỗng hai người gặp nhau và tâm sự. Dạ hết á. Thôi được rồi. Không, dễ thương, có điều có cái nhỏ quá gì, bên đây bự gì làm sao trời. Dạ trời. Bên kia dễ thương lắm. Anh này cái là anh từ tốn nhẹ nhàng. Hai người về bảo đảm không bao giờ có cãi nhau đâu. Quýnh lộn thôi anh. Không muốn lộn luôn. Nhưng trước khi mà kéo màn lên tôi hỏi là bạn không thích gì ở người phụ nữ? Nói quá nhiều đấy. Cùng một cái câu chuyện mà nói tới nói lui em thấy đau đầu lắm. Dạ. Rồi không thích người phụ nữ là tóc tai lòe loẹt quá, móng tay móng chân là đỏ chót đây nè. Cái sơn đẹp chứ có gì đâu. Sơn thì em vẫn đồng ý nhưng mà cái màu nào nó phù hợp, nó giản dị thôi. Dạ. Người ta sơn nhưng mà tâm địa người ta tốt thì sao? Đúng rồi. Dạ. Nãy giờ tôi thấy tôi cũng nói tốt cho mấy người quá mà ta. Xin lỗi, chúng ta không đến được với nhau nha. Giờ cho hai bạn gặp nhau đi anh Linh ơi. Rồi kéo màn lên. Chúng ta sẽ có 2 phút bạn nha. Sẵn sàng tâm lý. 2 phút. Bắt đầu. Em chào anh. Chào bạn. Dạ. Nhìn thấy mình bạn thấy mình được bao nhiêu % so với suy nghĩ của bạn? Tiêu chí ban đầu của em là không có đòi hỏi quá cao nên anh thì vượt qua tiêu chuẩn của em luôn. Mình hỏi bạn một câu nhé. Anh cứ hỏi nhiều câu cũng được, bạn cưới luôn cũng được. Quan niệm của bạn như thế nào về tình yêu? Mình thì chẳng bao giờ mất hy vọng về tình yêu. Mình nghĩ rằng là tình yêu làm cho người ta có những cái động lực về cuộc sống, về mọi thứ tốt đẹp hơn. Bế tắc hoặc khó khăn thì tình yêu nó sẽ giúp mình vượt qua những cái đó. Theo bạn thì tình yêu phải cần có những cái điều gì để hướng tới một tương lai lâu dài? Mình nghĩ là có sự thấu hiểu thì là quan trọng nhất. Nếu hai người có sự thấu hiểu thì người ta có thể đi đến bất cứ con đường nào, dù êm đẹp hay chông gai sau này. Bạn muốn hỏi gì mình nhá? Mình sẽ hỏi một câu thôi. Tiêu chí như thế nào để bạn hẹn hò với một người con gái? Mình không có tiêu chí nào hết. Mình nghĩ là mình có cảm giác thích thì mình sẽ hẹn hò. Bạn cảm giác với mình như thế nào? Bạn cười rất là tươi. Quên. Em quên nó. Mình tặng bạn bó hoa. Rồi, mình cảm ơn. Bây giờ nếu mà được thì bây giờ mình hẹn hò ở đâu? Hai bạn ở xa vậy mình hẹn hò làm sao? Em nghĩ cái này sẽ có một kế hoạch cụ thể chị Cát Tường. Thấy hình như là bạn cái gì nó cũng phải có kế hoạch. Vậy cái gì xảy ra ngẫu nhiên thì nó vẫn hấp dẫn hơn chứ. Mình rất thích những cái ngẫu nhiên. Nhưng mà mình xa gia đình cho nên là mình tự lập. Thường là mình thường có kế hoạch trong cuộc sống. Bạn có thích những người tùy tiện không? Ý là hứng lên thì làm bất cứ cái điều gì mà muốn chứ không có theo một cái kế hoạch nào đó. Mình không thích lắm nhưng mà mình nghĩ rằng các bạn nữ nào cũng hay như vậy.
không có sao hết. Người ta nói là trời có lúc nắng lúc mưa mà, cho nên đôi khi cũng bất thường một chút. Bất thường nó cũng là một cái gì nó rất là có duyên, rất là hay. Thấy hợp chưa? Em thấy rất là hợp. Chúng ta hẹn hò nhé. Anh đồng ý thôi. Trời ơi. Mặt gì đỏ rần rần lên như uống rượu. Bên kia cũng đỏ vậy. Rồi hết giờ, chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Thôi để em đếm luôn đi anh Quyền Linh nhé. Lúc đâu anh Quyền Linh nhỉ? À đây này. Tự tìm đi. 1 2 2,5 và 3. Tôi vỗ tay trước luôn, tôi biết thế nào cũng bấm nút. Nắm tay nhau thì cảm nhận như thế nào? Nắm vô đi. Sao bạn? Rất hồi hộp. Rất hồi hộp. Bây giờ trong người thấy nó như thế nào? Nhịp tim là đập rất là loạn lên đó anh Quyền Linh. Loạn luôn. Dạ, loạn. Giờ bạn nữ hôn bạn nam cái. Thôi, cái đó để sau đi anh. Cái này tôi hôn mà. Chủ động cái đi. Trời ơi. Làm cũng nhẹ nhàng. Tặng hai bạn cặp vé xem phim. Chúc những cái điều hạnh phúc nhất sẽ đến với hai bạn. Dạ em cũng qua đây xin cảm ơn chương trình. Chương trình hết rất là thiết thực và bổ ích như vậy để cho những cái cặp đôi mà họ vì một số lý do họ chưa đến được với nhau. Xin cảm ơn chương trình rất là nhiều. Có thêm bé nữa, tại vì thứ nhất tuổi anh đã lớn, là anh cũng chuẩn bị qua tuổi nghỉ ngơi. Nếu mà anh mà bây giờ trong lúc này thì anh có bé Bi nữa thì anh sẽ mất thêm 10 mấy năm nữa là không có cái sự được nghỉ ngơi, và những cái dự án kế hoạch của anh còn đang dang dở. Rất là may mắn khi mà bạn nữ hỏi cái câu này, bởi vì đây là một cái vấn đề rất là quan trọng. Thật ra cái quan điểm của anh đó là không có sai. Đúng là khi mà chúng ta sanh một đứa trẻ ra, chúng ta phải có trách nhiệm với nó ít nhất là tới 18 tuổi. Thì tới lúc đó là anh 60 tuổi rồi. 68 à? 68 đó. Mình là Quỳnh Phước, năm nay 49 tuổi. Mình đến từ Thủ Dầu Một, Bình Dương. Hiện tại công việc của mình là kinh doanh. Kinh doanh về gì Phước? Vấn đề đó tí xíu em nói sau được ha? Được. Rồi, mời nhà gái. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan, chào anh trai bên kia hàng rào, và em xin chào toàn bộ khán giả trường quay. Em xin giới thiệu em là Nguyễn Thị Bình, năm nay em 40 tuổi, quê thì ở Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, nhưng hiện nay em đang sinh sống và làm việc ở Sài Gòn. Em đang làm chuyên viên pháp chế cho một công ty bất động sản ở quận 1. Bây giờ mình nói về ưu điểm khuyết điểm của mình đi Phước. Riêng về ưu điểm của mình á, mọi người đánh giá là mình hoàn toàn mọi mặt đều là ưu điểm. Về việc ở gia đình, hầu như mọi thứ tất cả việc trong nhà mình đều làm được, kể cả điện nước, không cần phải thuê mướn kỹ thuật. Về cơm nước bếp núc mình cũng rất tốt. Còn về lĩnh vực xã hội, rất là nhiều người nhận xét ngoại giao xã hội thì đạt điểm rất cao. Về kinh tế thì hiện tại thì mình đang sở hữu một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ nội thất về xuất khẩu. Và hiện tại mình cũng đang sở hữu một chiếc tàu biển hiện đang khai thác ở vùng biển Kiên Giang, Hà Tiên. Mình chỉ sống ở Bình Dương khoảng 3 ngày trên một tuần, 4 ngày một tuần. Còn lại thì mình sẽ tự đánh xe, lái xe về Kiên Giang. Mình cũng đang có một cái trang trại 5.000 m² đang lỡ dở ở Đồng Tháp. Quá trời quá đất tài sản rồi. Quá dữ luôn, tất cả mọi điều tốt hết rồi đó. Quá trời tốt. Còn nữa không? Đang có 2 căn nhà và hiện tại thì mình đang sở hữu khoảng chừng 7.000 m² đất. Trời đất ơi. Và sau đó thì dự tính cái mục tiêu và kế hoạch của mình trong 2022 thì mình sẽ mở thêm 2 cái showroom sofa nằm ở Vĩnh Long một cái và Sa Đéc một cái. Wow. Trời ơi, anh ơi, mai mốt khai trương có mời Ngọc Lan với Quyền Linh đi dự khai trương không? Sẵn sàng. Tất cả bây giờ á là nhà trai tôi đều tốt hết. Em chào anh. Để nhà trai tôi khoe hết cái đã. Mình rất ngưỡng mộ Ngọc Lan qua những cái chương trình phim truyền hình. Dạ cảm ơn anh. Rồi mình còn gì nữa nè? Cái mục tiêu của năm 2022 là mục tiêu này là mục tiêu tâm huyết và đặc biệt và cũng là cái sở thích của mình. Là mình sẽ mở một cái du lịch. Nói chung chuyện gì cũng tốt hết, nhưng con đường tình duyên chắc chưa được tốt đúng không? Chắc đó là một cái mình cũng để... định nói đây là cái khuyết điểm của mình là cái tình duyên không tốt. Cái khuyết điểm cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trong lúc này thì mình không ca hát gì được. Đang cái khỏi ca có tàu là khỏi ca. Đúng rồi. Bây giờ tôi qua nhà gái. Hiện tại thì mình cũng có đang sở hữu một chiếc du thuyền mini. Dạ em chào anh Quyền Linh. Chào em gái.
Em gái có ưu điểm khuyết điểm gì em gái? Ưu điểm của em thì cũng chỉ có mấy cái nhỏ nhỏ thôi à. Em là người chăm chỉ, thích chăm lo cho gia đình và có tính tự lập. Tốt. Dạ. Còn khuyết điểm thì em thấy chắc cũng hơi nhiều chút xíu. Khuyết điểm đầu tiên thì em hơi nóng tính. Cái thứ hai nữa là em hát dở lắm. Em vừa mù nhạc mà giọng em vừa dở. Bữa kia hát được, nay đau họng hát không được. Dạ. Thôi kệ, bữa nào mình về hát chung cũng được. Thứ ba nữa là cái khuôn mặt của em á, do cái cấu trúc khuôn mặt cho nên là nếu mà ví dụ bình thường mà em không cười một cái là ai cũng kêu trời sao mặt nó nhỏ gì mà nó khó dữ gì, không muốn lại gần luôn. Quay nín cười. Đừng cười Thư ơi, cũng đâu tới mức như vậy. Ai nói kỳ vậy? Bạn em ai cũng nói hết á. Ai cũng nói hả? Dạ. Bữa nay chương trình không có nói, gương mặt là cũng có nét. Đúng rồi, không có đến mức như thế mà. Đừng có tự ti quá, mình phải lạc quan lên giống như anh giám đốc bên kia. Bữa nay mình cố gắng hỗ trợ cho nhau. Hỏi anh sao đấy vậy? Lo đếm tiền nhiều quá, lo công việc em nhiều quá. Em hỏi thiệt anh á, chứ cái gì anh cũng có. Điều anh là một người là gọi là quá toàn diện rồi. Kinh doanh giỏi, tính tình tốt, giao tiếp xã hội là quá tốt luôn. Mà tại sao anh lại có mặt ở chương trình này? Thì mình cũng đã từng gãy đổ hôn nhân. Dạ. Là do mình mải mê kiếm tiền. Thì đến hôm nay á, thì mình vẫn còn mải mê kiếm tiền, nhưng mà mình đã có một cái kế hoạch là mình sẽ dùng người để kiếm tiền thay cho mình. Cái vấn đề thì lúc này thì mình sẽ tập trung vào cái kiếm vợ trước, đúng không? Gia đình. Có tiền mà không có vợ cũng như không á, là cũng mệt mỏi lắm, không ai giữ tiền đó. Bây giờ anh có gia đình rồi, có con chưa, và tại sao chia tay và chia tay lâu chưa? Mình đã có một bé gái. Năm nay bé gái được 6 tuổi, nhưng mà hiện tại thì mình gửi bé sống bên ngoài với mẹ. Tại vì công việc của mình không có thời gian để chăm bé được. Mình chia tay vợ lâu chưa? Mình chia tay với cô ấy thì năm 2017. Lý do hồi nãy mình cũng nói đó, mình mải mê lo công việc kiếm tiền. Nói chung là mình đi thường xuyên. Tội nghiệp người phụ nữ, thấy chưa? Anh thấy không, anh quá nhiều cái cơ hội có tiền, nhưng người phụ nữ đó họ cần cái sự quan tâm chăm sóc không có, nên họ ra đi. Chính vì thế nên nếu muốn vợ, muốn tìm một người yêu nữa, ngay bây giờ thì phải quan tâm chăm sóc người phụ nữ, chứ không có phải vì tiền mình cứ chạy theo tiền, mình quên cái sự chăm sóc đó. Nói chung thì mình cũng quan tâm chăm sóc lắm, nhưng mà đi đâu á thì em cũng cho cô ấy đi cùng, nhưng mà cô ấy là có cái hay say xe, say tàu. Những cái đam mê của em thì cô ấy say lại là không thích, không đi được. Có say xe say tàu gì không? Xe thì không có say. Xe tàu không? Tàu thì tùy bữa thôi. Tùy bữa rồi, ổn định. Rồi sao nữa? Sau đó thì em với cô ấy là cũng hai người ngồi lại nói chuyện với nhau. Vấn đề là đi tiếp để cái quãng đời còn lại rất dài, nhưng mà có những cái điểm đó là mình không hợp. Không lẽ xe tàu rồi không? Xe tàu với chia tay. Cô ấy là ví dụ không đi được, nhưng mà cô ấy giám sát rất là chặt chẽ. Ghen đúng không? Đúng rồi. Nói thẳng ra, hay cô ấy là ghen kiểm tra những cái riêng tư, chẳng hạn như là máy móc, điện thoại. Thì có những điểm đó thì em không thích. Rồi người phụ nữ là tìm ra mấu chốt, tức là cô ấy quá ghen, rồi anh kiểm soát anh quá, anh khó chịu. Vậy thì bây giờ anh nói luôn là bây giờ anh muốn tìm một người vợ sắp tới thì sẽ như thế nào nè, để phù hợp với anh nè. Đúng rồi, chắc chắn là không có ghen rồi đó. Mình không cần tìm cái người phụ nữ là phải có tiêu chuẩn như thế nào, biết chăm sóc cho gia đình và thông cảm và hiểu với nhau. Không ghen cũng như vấn đề mới nói, ghen thì phụ nữ nào cũng ghen, nhưng mà không kiểm soát phải có quá. lý do, hoặc là phải có cái bằng chứng, cái cụ thể, cái chứng minh để mình ghen. Rồi. Chứ kiểu như ghen bóng ghen gió mà nói khơi khơi thì mình không thích. Bây giờ hỏi cô kia, bây giờ coi những cái ý anh về có chịu được hay không? Em thấy thì do cái tính chất công việc thì anh phải đi nhiều thì là cũng bình thường thôi. Đúng là kinh doanh thì cũng phải tiếp xúc nhiều, chưa kể nữa là để tiếp khách nữa. Tiếp khách rồi là vì bộ mặt thì cũng phải tuyển mấy cô thư ký trẻ trẻ đẹp đẹp nữa chứ không. Đúng rồi. Cho nên là thực ra thì ghen thì chắc chắn phụ nữ ai cũng ghen, nhưng mà em thì phải có bằng chứng, mà em thì ghen nhanh lắm. Có bằng chứng cái thôi chúng ta cắt luôn đi, chứ còn không cần phải rùm beng lên gì hết, cho nên khỏi đánh ghen đến cái gì luôn. Chứ bên còn đây em có không gia cho đình con rồi đó, có con gái rồi đó. Rồi bên em tình hình đường duyên nó có sao không em? Dạ em thì độc thân từ trước đến giờ, nói chung em bền vững. Không phải ế đâu, mà là đang tìm người tử tế để yêu. Đúng rồi chị, nhưng mà cái điều á, tại vì khi mình nói vậy xong người ta nói thôi nói thẳng ế bền vững đi chứ. Bên đây đầy đủ điều kiện, chỉ thiếu người vợ đỡ kiểm soát, đỡ ghen thôi, hiểu nhau thôi. Bên đó thấy được không? Dạ được anh. Được ha, coi như là nãy giờ nói qua nói lại hai bên cũng hiểu nhau hết rồi ha. Mình hỏi ý kiến người thân coi người ta có hiểu không? Mình đi với ai vậy? Dạ hôm nay em đi với hai người bạn.
Dạ, em là Tuyền, là bạn của bạn Bình. Qua những cái trò chuyện cùng với anh Phước thì em thấy là anh Phước cũng có rất là nhiều điều kiện mà những người phụ nữ cũng sẽ rất là ao ước và thích. Tuy nhiên á, thì em nghĩ rằng là anh thiếu một cái sự quan tâm và chia sẻ thời gian nhiều với người phụ nữ, với gia đình của mình. Nên là em nghĩ nếu hai anh chị là cũng khá là phù hợp với nhau. Cũng mong là hai anh chị cho nhau cơ hội để mình được làm quen và tiến tới. Dạ, Rồi. xin cảm ơn ạ. Cảm ơn bạn của bạn nãy ạ. Rồi bây giờ tôi hỏi nhà gái chút xíu. Nhà gái muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ em thì cũng chỉ mong là cái bạn trai của em là một người chung thủy, có công việc ổn định để cùng em chăm lo gia đình thôi. Vì em cũng là người tự lập về tài chính từ lúc ra trường đến giờ, nên em cũng không cần thiết là bạn trai phải giàu có gì. Nhưng em mong thì đó là một người biết chia sẻ, quan tâm cho gia đình, không những là cho gia đình nhỏ mà cho cả gia đình lớn của hai bên nữa. Còn em thì em không thích cái người đó, bạn trai gia trưởng, vì tính em là người nóng và em cũng có những cái sự quyết đoán. Rồi, bạn trai có gia trưởng không? Riêng về mọi người nhận xét thì mình rất là thoải mái và rất là dễ tính. Nhưng mà tính của mình thì rất là kỹ tính. Kỹ tính thí dụ đi, giờ nói luôn cho ví dụ nhà như gái chẳng hạn như là em là một người rất chi là sạch sẽ. Ở nhà cũng vậy, không có một đôi dép nào hết, toàn bộ em chỉ đi mang giày. Tại vì em sợ mang đôi dép đó thì người khác xọt chân vào. Nếu mà dép của em mang á thì người khác xọt chân vào thì em sẽ bỏ đôi dép. Thành ra chưa bao giờ có một đôi dép. Nói như vậy để tất cả mọi người hiểu được cái tính cách của nhau nha. Rồi bây giờ Phước đi với ai vậy? Mình đến đây một mình. Một mình đúng không? Rồi bây giờ thì mình sẽ mở rào thôi. Đúng rồi. Hai người nãy giờ cũng đã hiểu về tính cách của nhau nhiều rồi. Mở rào để trò chuyện, để hiểu nhau nhiều hơn và đưa ra quyết định cho nó chính xác. Mở rào. Bây giờ thì anh Phước và bạn gái có thể trò chuyện thoải mái nha. Rồi để mình tìm với nhau. Bắt đầu. Anh chào em. Em chào anh. Những dịp hôm nay anh đến đây thì sẵn dịp đây thì anh có một bó hoa để tặng cho em. Dạ em cảm ơn anh. Và sau đó thì anh xin gửi Ngọc Lan Dạ, một cảm ơn bó anh. hoa. Chúc Ngọc Lan cũng mau có gia đình mới nhé. Dạ. Chúc cái đó Ngọc Lan khoái lắm á. Cảm ơn anh rất nhiều, một sự rất là tinh tế của người đàn ông nè. Em cũng có một món quà để gửi đến anh. Món quà này thì nó cũng chỉ hơi có một cái chút tâm tư nho nhỏ của em, là em mong là anh có thể đặt nó ở trên cái bàn và khi nhìn nó thì có thể nhớ tới anh đã từng gặp một cô gái. Ok, anh rất cảm ơn em. Món quà rất có ý nghĩa và rất đẹp. Rồi hai người cứ ngồi trò chuyện với nhau đi. Em có điều gì muốn hỏi ở anh hoặc khai thác ở anh thì em cứ tự nhiên. Dạ, anh cho em hỏi một chút xíu. Vì lúc nãy thì ở cái phần anh có nói anh kỹ tính á, dép anh không có muốn mà mang cùng với người khác. Thì ngoài cái kỹ tính mà không muốn mang dép đó thì những cái thứ khác trong nhà thì anh cũng không muốn dùng chung với người khác hay như thế nào ạ? Nói chung là đúng vậy. Hầu như là anh đi ra ngoài ăn uống ngoài cũng vậy, anh đều mang nước cá nhân của anh theo. Anh sẽ không dùng ly bất cứ của ai. Ví dụ như tiệc tùng cũng vậy, nếu mà ai mời anh uống cùng một ly, tuyệt đối là anh không uống, người đó giận anh chịu. Dạ. Anh em hỏi cái, bây giờ dép anh không mang chung thì mền anh có đắp chung được không? Không, cái đó là bình thường. Đã nằm trên giường cùng nhau thì không còn ngại về vấn đề gì là riêng tư. Ok, hết hồn luôn á. Anh cũng nói là công việc của anh là khá là bận. Thì anh có nghĩ là trong những cái công việc bận rộn như vậy thì anh có thể sắp xếp được thời gian để cho gia đình hay không? Đặc biệt ở anh thì cái tiêu chí của anh á, quen tìm hiểu một người phụ nữ á, anh sẽ không bao giờ để mất thời gian cho hai phía. Ví dụ chẳng hạn như trong 3 tháng đến 6 tháng, nếu mà mình cảm thấy không hợp thì mình sẽ dừng lại, đỡ mất thời gian cho hai bên. Trong cái khoảng thời gian anh bận việc thì anh có thể sắp xếp giao cho nhân viên làm việc những việc đó, trừ khi những việc nào mà nhân viên không giải quyết được thì mới đích thân anh giải quyết. Anh là người tự do, thành ra bất cứ lúc nào và ở đâu anh cũng có thể giải quyết và đến đó được nếu mà có việc cần ở đó. Lúc nãy anh cũng nói là anh cũng đã có một bé rồi, nhưng mà em không biết là nếu như mà lập gia đình mới thì anh có muốn có thêm bé nữa hay không, hay như thế nào ạ? Đặc biệt là vấn đề này thì anh không thích là có thêm bé nữa. Tại vì
Thứ nhất tuổi anh đã lớn, là anh cũng chuẩn bị qua tới tuổi nghỉ ngơi. Nếu mà anh mà bây giờ trong lúc này thì anh có bé Bi nữa thì anh sẽ mất thêm mười mấy năm nữa, là không có cái sự được nghỉ ngơi. Và những cái dự án kế hoạch của anh còn đang dang dở. Rất là may mắn khi mà bạn nữ hỏi cái câu này, bởi vì đây là một cái vấn đề rất là quan trọng. Thật ra cái quan điểm của anh đó là không có sai. Đúng là khi mà chúng ta sanh một đứa trẻ ra, chúng ta phải có trách nhiệm với nó ít nhất là tới 18 tuổi. Thì tới lúc đó là anh 60 tuổi rồi. 68 rồi. 68 đó. Thì cho nên là cái quan điểm của anh nó rất là đúng, nhưng mà nó sẽ có phù hợp với lại cái người phụ nữ hay không thì đó lại là cái vấn đề khác. Không biết là về cái vấn đề này thì bạn có cùng quan điểm với anh không? Lan nghĩ là chắc thực ra thì em vẫn muốn có ít nhất một bé. Đúng rồi. Chính xác. Mặc tại dù vì em cũng biết là ví dụ như tuổi của em thì có một bé thì nó cũng đã là rất là khó khăn, rất là khó rồi, vì cũng đã 40, nếu mà nuôi mà để cho bé trưởng thành đi nữa thì cũng đã 60 rồi. Nó rất là mệt mỏi, nhưng mà em nghĩ là có một đứa con thì nó sẽ là một chất xúc tác rất tốt cho giữa hai vợ chồng. Thật ra nãy chia sẻ anh cũng hiểu anh muốn như vậy, nhưng mà theo Linh thế này nè, nếu như hai người có cùng duyên nào với nhau đó thì thật ra thêm đứa con nó không sao cả, vì anh đủ điều kiện để có thể chăm sóc đứa bé, và cái người bên cạnh anh đủ sức để chăm sóc đứa bé, nên mở ra chút xíu đi. Theo Linh là như vậy. Đó là cái quan điểm và cái sở thích của mình. Còn lại á là cái người phụ nữ ở bên cạnh em á là có bản lĩnh hay không. Nếu mà đủ bản lĩnh thì có thể là đôi ba đứa vẫn không sao. Ý của anh nói là tình yêu của hai người á nó đủ lớn, và đây là cái người phụ nữ mà anh cảm thấy là mình tìm đúng người rồi, vợ mình muốn cái gì mình cũng ok, mình cũng đồng ý và rất là vui vẻ. Rồi ok, mình đã phân tích đến tận cùng của câu chuyện này. Cái quyền quyết định của hai người thôi. Rồi anh chị đủ lớn để chúng ta đưa ra quyết định này. Nào, để ta nút bấm đi. Sau 3 tiếng đếm, chúng ta quyết định bằng chính con tim của mình nha. Thấy được thì bấm, không được không cần bấm. 1 2 3. Hết thời gian. Nếu như mỗi người chịu hy sinh cái cá tính mình một chút thì câu chuyện nó cũng sẽ đẹp. Mỗi người chúng ta tìm cho mình một nửa mảnh ghép phải thật hợp quý vị nhá. Phải hợp mới ăn đời ở kiếp với nhau được. Phải có duyên, có phận với nhau thì mới cùng nắm tay nhau đi suốt cuộc đời còn lại. Chúc cho anh chị sẽ sớm tìm được một nửa mảnh ghép của mình. Chúc chúng ta sẽ thành công, bình an và thật nhiều may mắn trong năm 2022. Dạ, xin cảm ơn anh. Chương trình gửi tặng đến hai bạn phần quà từ nhãn hàng thép Vina QA, thép xây dựng Nhật Bản, tinh thần thép. Chúng tôi sẽ gửi tặng các bạn một món quà, đó là một bộ sản phẩm trọn gói với các sản phẩm nước lau sàn, nước giặt, nước xả vải, nước rửa tay, nước rửa chén. Nhãn hàng Amity sẽ đồng hành với các bạn trong cuộc sống. Amity, bạn nhỏ của mọi nhà. Sản phẩm cốt hủ tiếu của công ty Quốc Việt Food được sản xuất theo tiêu chuẩn FDA, giúp cho món ăn thơm ngon, tròn vị và tiện lợi hơn trong quá trình chế biến. Sản phẩm không có MSG và không dùng chất bảo quản. Toshiba Việt Nam tặng mỗi bạn một nồi cơm điện Toshiba RC 10nm FVN WT, chất lượng Nhật Bản, thiết kế hiện đại, trang bị màn hình LCD thân thiện cùng công nghệ nhiệt đa chiều 360 độ, mang đến cho gia đình bạn những bữa cơm thơm ngon. Công nghệ nhiệt 3D đồng đều, 2 lớp phủ chống dính, chống trầy, đáy nồi nghiêng 60 độ, độc đáo, chế độ nấu đa dạng, vệ sinh dễ dàng với nắp tháo rời. Chương trình dành tặng hai bạn một phần quà nhỏ là gói premium của ứng dụng hẹn hò Sweet Couple, một ứng dụng ra mắt nhân dịp Valentine với những tính năng nâng niu tình yêu, giúp cặp đôi hiểu và yêu nhau hơn. Xin được cảm ơn anh chị rất nhiều ạ. Cảm ơn anh. Một chút tiếc nuối nhưng cũng thấy vui là các bạn hiểu được bạn mối hẹn hò như thế nào. Không phải bấm nút là bấm cho có, mà các bạn hiểu được đó là một sự nghiêm túc. Đó cũng là tiêu chí của chương trình quý vị. Không phải ai lên đây chúng tôi cũng đều muốn họ bấm cả. Có như thế mới thấy được bạn mối hẹn hò rất là thật. Bấm là hướng đến một tương lai trời tốt đó. đẹp. Với lại trong tình yêu thì em cũng muốn bạn nam chủ động. Bạn ít nói. Thôi coi như hồi xưa là trâu đi tìm cọp, bây giờ nói bình đẳng, cọp lâu lâu cũng ghé tìm trâu chút xíu được không? Dạ được anh. Thoải mái thế. Được rồi đó ha. Anh thấy đưa ra những tiêu chí để đàn trai có thể đáp ứng được 90% trở lên. Dạ. Có cái gì em không thích ở người bạn trai không?
Em không thích thì em không thích lăng nhăng. Với lại kiểu nghe lời mẹ quá chị. Trời ơi mẹ người ta phải nghe lời chứ làm sao. Dạ giống Em như là xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chị Cát Tường, chào bạn nữ và cùng toàn thể mọi người. Em xin tự giới thiệu, em tên là Lê Đăng Tuấn, sinh năm 1997, quê ở Thanh Hóa và hiện tại thì đang làm việc ở Trung đoàn 917 ở thành phố Cần Thơ. Em ở Cần Thơ với ai? Dạ em ở trong quân đội luôn. Dạ trong đơn vị luôn. Đúng ạ. Còn nhà vẫn Thanh Hóa. Đúng rồi. Bao lâu mới về Thanh Hóa một lần? Dạ em thì mới ra trường và về đây làm việc được hơn 2 tháng. Mới có 2 tháng thôi. Đúng ạ. Rồi xin mời bên đàn gái. Rồi mời em gái giới thiệu. Dạ em chào anh Quyền Linh, em chào chị Cát Tường. Chào em. Em chào anh Nam kế bên. Chào quý vị khán giả. Em tên là Thanh Thanh. Năm nay, dạ. Năm nay em 23 tuổi. Quê em ở Quy Nhơn. Em mới vô Sài Gòn được 3 tháng ạ. Hiện tại thì em đang làm nhân viên văn phòng tại công ty quảng cáo. Và bây giờ em đang sống ở Thủ Đức ạ. Mà đang sống với ai? Dạ em hiện tại là đang vừa rồi thì em ở chung với chị, nhưng mà bây giờ thì em chuyển ra em ở riêng rồi. Mà động lực nào mình từ ngoài quê vào đây làm việc là do mình muốn thay đổi chỗ, mình muốn phát triển sự nghiệp hay là như thế nào? Dạ thật ra là em muốn phát triển bản thân, em muốn thay đổi môi trường. Thí dụ bây giờ thay đổi, mình mới ở thành phố mới có 3 tháng cũng chưa có gắn kết gì nhiều. Ví dụ mình thuyên chuyển luôn, mình xin việc làm ở dưới Cần Thơ xuống dưới đó làm được không? Xuống dưới Cần Thơ hả chị? Đúng rồi, Cần Thơ bây giờ ta nói Cần Thơ gạo trắng nước trong. Dạ. Thành phố lớn. Em xuống Cần Thơ cũng được, chỉ cần em có lý do thôi. Đúng rồi. Vậy là cơ bản là vẫn có thể được, đúng không? Dạ. Rồi. Bên đàn trai sẵn sàng tạo lý do cho đàn gái xuống dưới. Còn một điều nữa là như vậy là gái là hơn đàn trai 2 tuổi thì không biết bạn trai có e ngại gì không? Dạ em nghĩ là tình yêu thì không phân biệt tuổi tác chị ạ. Rồi vậy thế tự tin lên nha anh. Dạ. Anh em. Rồi bây giờ em thử em hỏi bạn gái một điều gì đó chị nghe coi. Bạn em ơi. Tự tin là mới nói vừa không có vấn anh đề. Anh ơi gì. đến tìm người yêu nha anh, không phải đến tìm bạn nha anh. Em ơi em nghĩ như thế nào khi mà mình yêu một người ít tuổi hơn? Em ơi em nghĩ như thế nào khi mà anh ít tuổi hơn em? Dạ nếu mà yêu một người ít tuổi hơn thì người đó cần phải có suy nghĩ trưởng thành, suy nghĩ chín chắn, không phải là vẫn tuổi trẻ nhưng mà vẫn tính trẻ con thì em cũng không thích. Em có chín chắn không? Em nghĩ là em đủ có trưởng thành chưa? Em nghĩ là em cũng đủ trưởng thành để... Đúng rồi, bởi trong môi trường quân đội thì rất là chín chắn, yên tâm đi em gái. Cho dù có lớn hơn mấy tuổi bên đây cũng là có thể là anh được rồi đó. Điểm mạnh, điểm nói yếu. chút xíu về ưu điểm của mình đi. Em thì ưu điểm của em là một người có trách nhiệm. Trách nhiệm. Và tính tình thì hiền lành. Hiền lành và có biết nấu ăn nữa. Biết nấu ăn, hiền lành. Rồi, khuyết điểm là gì? Khuyết điểm của em ấy là em ít nói, kiểu mà ít nói quá thì thành ra là kiểu cảm giác nó khó gần ấy. Và một cái nữa là nóng tính, nói đúng hơn là thẳng tính ạ. Thẳng tính, ít nói. Rồi, mời bạn gái. Dạ, ưu điểm của em thì em nấu ăn khá là ổn. Em có trách nhiệm trong công việc. Nói chung là mọi việc mà em làm thì em sẽ đều làm hoàn thành nhiệm vụ của mình. Tốt. Với lại em là một người khá là lạc quan, vui vẻ. Luôn nghĩ theo những điều cực. Có khuyết điểm gì không em? Khuyết điểm của em thì đôi khi là em hơi tự ti. Với tự ti về gì? Tự ti về ngoại hình bản thân thôi chị. Cũng không có gì. Với lại em cũng hơi ít nói. Trời ơi, hai người nào cũng ít nói hết, làm sao hiểu nhau? Phải cởi mở ra, phải nói chuyện thì mới hiểu được nhau chứ, đúng không? Dạ. Cố gắng, mình biết cái đó khuyết điểm của mình cố gắng. Bạn trai cũng vậy nữa, đã ít nói mà còn nóng tính, ai chịu đời cho nổi. Phải cố gắng nói nhiều lên một chút xíu nha em trai. Dạ. Rồi, tình trường thì sao nè? Em trai trải qua mấy mối tình rồi?
Em thì năm cấp 3 ấy, thì cũng có thích một người, thì có thể gọi là tình yêu dấu kín rồi ạ. Còn kiểu mà tình yêu mà hai người đến với nhau thì chưa có mối tình nào. Chưa có luôn. Vậy là đơn phương thôi phải không? Em yêu người ta đơn phương chứ gì? Dạ. Mà em có thổ lộ cho cô biết không? Dạ không luôn chị. Ít nói mà làm gì có thổ lộ đúng không? Kéo dài mối tình đó bao lâu? Dạ cũng gần 3 năm chị ạ. Trời đất ơi, 3 năm yêu mà không dám nói. Hôm nay yêu có nói không? Dạ có chị. Có nha, một chút nữa mà yêu là phải nói nha. Không nói nữa là mất cơ hội luôn á. Bạn gái sao em? Tình trường như thế nào? Dạ em trải qua một mối tình chị. Em quen được gần 3 năm và chia tay cũng gần 1 năm. Cũng quen 3 năm. Dạ. Tại sao chia tay? Có lẽ là trong quá trình quen thì có những cái mâu thuẫn mà hai bên không có giải quyết đó chị. Im lặng dần dần thì kiểu càng ngày càng xa nhau. Không có vậy, coi như là không có một cái nguyên nhân chính, mà tại vì do mình không chia sẻ nhiều, cho nên đó em thiếu thấy, sự chia sẻ. em thấy cái sự chia sẻ nó rất là quan trọng. Dạ. Mà muốn chia sẻ là phải nói, không nói làm sao chia sẻ. Dạ. Đúng không? Cho nên mình rút cái kinh nghiệm để cho cái mối tình sau của mình nó được tốt hơn. Đồng ý không? Dạ. Ví dụ giờ mình không có phân biệt nam nữ, không có cần câu nệ. Nếu bạn trai mình ít nói thì mình cũng có thể, giờ coi như là em có kinh nghiệm trước rồi đó, em cũng có thể gợi giúp cho anh chút xíu, được không? Dạ được chị. Rồi. Vậy là khỏe rồi ha, hai bên là có ưu khuyết điểm rồi. Dạ. Bây giờ em gái, bây giờ em thích người đàn ông như thế nào để xem giống mình đàn trai không? Chào em. Dạ em thích người đàn ông cao to một xí. Cao to chút xíu. Cái này chắc cũng hơi cao cao và cũng hơi to to thôi, vừa người thôi. Dạ với lại dễ thương. Dễ thương, có dễ thương. Hiền lành. Hiền lành. Rồi có lập trường riêng. Bộ đội chắc chắn có lập trường. Nếu mà nấu ăn ngon thì càng tốt. Bên đây nấu ngon, nấu được. Dạ với lại không hút thuốc, không nhậu nhẹt quá nhiều. Có không? Dạ hút thuốc thì em không hút thuốc. Còn nhậu thì em biết nhậu chứ em không thích nhậu. Biết thôi, nhậu. Dạ. Giao lưu thôi. Còn gì khó hơn nữa không? Khó hơn hả anh? Chung thủy. Chung thủy. Tới giờ mà còn chưa có người yêu là chung thủy rồi. Một đơn phương mà 3 năm trời đó. Với lại trong tình yêu thì em cũng muốn bạn nam chủ động. Bạn ít nói. Thôi coi như hồi xưa là trâu đi tìm cọt, bây giờ nó bình đẳng rồi. Cọt lâu lâu cũng ghé tìm trâu chút xíu được không? Dạ được anh. Thoải mái thế. Được rồi đó ha. Anh thấy đưa ra những tiêu chí đó thì đàn trai có thể đáp ứng được 90% trở lên. Dạ. Có cái gì em không thích ở người bạn trai không? Em không thích thì em không thích lăng nhăng. Với lại kiểu nghe lời mẹ quá chị. Trời ơi, mẹ người ta phải nghe lời chứ làm sao? Dạ giống như là không có cái chính kiến của mình mà cứ theo ý của người khác. Em có nghe lời mẹ không? Dạ có. Có, ai cũng nghe lời mẹ. Ai cũng nghe lời mẹ. Dạ nghe lời được nhưng mà đừng có kiểu phụ thuộc vào luôn á chị. Mẹ nói đôi khi sai mình cũng phải nghe nữa. Nhưng có một điều, thí dụ giờ mẹ kêu đi mua cá, vợ nói không đi, em sẽ mua hay là không mua? Em sẽ nghĩ là mẹ muốn mua món gì và vợ mua món gì, em sẽ mua cả hai. Mua cả hai luôn. Cái là cũng khôn quá. Đây là những đây là những câu hỏi mà theo ý chị nghĩ là muôn đời các cô vợ, các bạn gái đừng nên hỏi. Tại vì khó trả lời lắm. Cũng đừng đưa ra cái câu mà đừng nghe lời mẹ quá. Anh nghĩ rằng cái tiêu chí đó bỏ qua đi. Dạ không được. Bỏ qua đi em. Có nghĩa là người đàn ông phải là khéo léo để mà kết nối mối quan hệ tốt giữa mẹ chồng nàng dâu, chứ không có ai vô chưa chơi kêu anh đừng nghe lời mẹ. Em có nghe lời mẹ em không? Dạ có chị. Tại sao em nghe lời mẹ em không cho người ta nghe lời mẹ người ta? Dạ. Với lại chị nói em nghe người chồng, người đàn ông, em nhìn người ta có hiếu với ba mẹ người ta thì người ta mới yêu thương gia đình. Dạ. Chứ bây giờ cái người đàn ông mà nó mẹ nó mà còn không có hiếu nữa làm sao yêu thương em? Người sinh ra mình còn không biết nghe lời, không yêu thương thì làm sao yêu thương em được? Dạ. Đúng không? Cho nên mình đừng có nói cái ý đó ra, không hay. Dạ. Nhưng mà mình từ từ mình phải làm sao để mà mình có gì mình thỏ thẻ mình nói với chồng, để chồng mình là cái cầu nối giữa mình với mẹ chồng cách tốt nhất. Dạ. Bây giờ thời buổi hiện đại rồi, không có như ngày xưa đâu. Mẹ chồng bây giờ thương con dâu dữ lắm nha. Dạ. Rồi đi làm dâu được không? Dạ được chị. Được ha, tốt.
Rồi, chào em, trời dễ thương quá ha. Rồi em thích mẫu người bạn gái như thế nào? Mẫu người bạn gái của em thích thì là em muốn một cô bạn gái là biết quan tâm, biết chia sẻ. Dạ. Cô ấy hoạt ngôn một chút. Dạ. Còn về ngoại hình ấy thì không thấp quá. Dạ. Mà càng xinh càng tốt. Càng xinh càng tốt. Đơn giản không, càng xinh càng tốt. Rồi cái em nói cụ thể cái công việc hồi nãy em ở trong quân đội là em làm công việc gì? Sao em ít nói quá vậy? Dạ. Em làm công việc gì? Em thì được phân công vào trong xưởng bảo dưỡng kỹ thuật. Thì công việc chủ yếu là bảo dưỡng. Và cụ thể chủ yếu hơn là thông điện, kiểm tra, vệ sinh, sửa chữa, khắc phục hỏng hóc những cái thiết bị vô tuyến điện tử. Rồi suốt ngày làm việc với máy móc không vậy hả? Dạ. Hơi khô khan. Dạ. Mình ước át lên chút xíu. Tại vì mình trẻ mà, mấy cô gái trẻ bây giờ là thích được chiều chuộng, thích được ngọt ngào. Cho nên cố gắng một chút xíu ha. Dạ. Quyết tâm lên. Nếu mà bây giờ thích là mình phải nói thích. Dạ. Để cho người ta biết, chứ không mình mất cơ hội. Dạ. Nhưng mà còn nhỏ quá vậy thì bây giờ thí dụ như em định là bao lâu thì mình mới đi tới cái hôn nhân được? Em nghĩ là khoảng thời gian mà yêu nhau ấy thì mình để mình trưởng thành hơn. Có thể là trưởng thành hơn, có thể là 2-3 năm thì mình trưởng thành ổn định thì có thể tiến tới hôn nhân. 2-3 năm là được ha. Dạ. Rồi chị cũng hy vọng là được. Bạn trai rất dễ thương, rất là cute. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ nghe lời tư vấn từ bên đàn trai trước nha. Mời đại diện đàn trai. Lời đầu tiên xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường, xin chào bạn Thanh Thanh cùng chơi, và xin chào đại diện nhà gái và quý vị khán giả trong trường quay. Thì về nhìn nhận đánh giá riêng về chỗ em Tuấn á, thì trong quá trình công tác thì em luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, được cấp trên khen thưởng. Và trong quá trình công tác cùng với đồng chí Tuấn á, thì Tuấn thì rất là thẳng thắn, nhiệt tình, trách nhiệm trong công việc. Thì riêng cái điểm này thì em cũng yên tâm. Về cái mức độ chung thủy thì anh nghĩ là yêu một mối tình đơn phương 3 năm thì em nghĩ là anh nghĩ thì cái mức độ chung thủy sẽ giống như cái tiêu chí của em nghĩ. Và cái ưu điểm nữa là bạn biết nấu ăn, cũng giống như em cũng sở thích. Hai người rất là, nhìn nhận đầu tiên của anh là hai người chiều cao là rất hợp nhau là thứ nhất. Thứ hai là biết cùng nấu ăn, là cùng sở thích. Anh nghĩ là hai bên sẽ nên cho nhau cơ hội. Và cái khuyết điểm của em Tuấn á, là ít nói cho nên mọi người cảm giác là cảm giác chưa có thân thiện lắm. Nhưng mà khi mà sống cùng với Tuấn thì mới hiểu được ít nói thôi nhưng mà rất là sống bằng hành động. Ít nói nhưng mà hành động, là con người của gia đình. Anh nghĩ là hai bên nên cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Chúc hai em sẽ tiến tới xa hơn. Xin hết. Cảm ơn đại diện đàn trai. Mời đại diện đàn gái. Rồi hôm nay em gái đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ và chị của em, với lại một anh đồng nghiệp. Cho chị gặp mẹ em trước nha. Dạ chào cô. Chào cô, chào anh chị Quyền Linh và anh chị Cát Tường. Dạ. Chào toàn bộ khán giả trong phim trường. Chào phía Đăng Nam. Tên tôi là Phạm Thị Tình, mẹ của Thanh Thanh. Thanh Thanh ở nhà thì cũng hiền, nói chung công việc gì cũng làm được hết. Chứ mà có cái là ít nói, ít chia sẻ. Còn bạn Nam bên đây thì mẹ thấy cũng được con. Chứ mà không biết bạn các ngày là Thanh lớn tuổi hơn không? Sao cô nói lại. Có ngại lớn tuổi hơn Thanh kia lớn tuổi hơn không? Không, con không ngại cái việc lớn tuổi hơn. Rồi con mới ra trường, mới đi làm thì liệu con đã lấy vợ được chưa, đã lo được cho gia đình chưa? Thì con cũng nói là từ giống khi nãy đấy ạ. Thì trong thời gian yêu nhau thì lúc đấy thì hai người sẽ trưởng thành hơn. Và nếu mà 2 đến 3 năm độ trưởng thành mà ổn định được thì sẽ tiến tới hôn nhân. Rồi cô hỏi chút, giả sử con lấy vợ thì con lập nghiệp ở đâu?
Thì con đã được phân công về Cần Thơ làm việc thì con sẽ lập nghiệp ở Cần Thơ. Con lập nghiệp ở trong Nam đây luôn hả? Dạ. Cuối cùng thì cô cũng chúc cho chương trình càng ngày càng phát triển thôi. Dạ. Cảm ơn cô. Rồi bây giờ mở rào cho hai bên gặp mặt nha. Mở rào. Rồi, mời hai bạn. Không muốn qua vậy. Dạ. Xinh xinh nhỏ nhỏ giống nhau ha. Khi mà mở rào ra thì anh thấy em rất là dễ thương. Dạ, em cảm ơn ạ. Công việc của em thì bây giờ hiện tại thì đang đi làm, thì thứ bảy chủ nhật mình được nghỉ đúng không? Dạ đúng rồi. Không biết là anh làm trong đó thì có thời gian nghỉ mà có thời gian để ra ngoài. Anh làm trong đấy thì cuối tuần thì thứ chủ nhật thì anh cũng được nghỉ. Dạ. Vậy thì mình hẹn hò thì như thế nào? Anh có sắp xếp được thời gian không? Anh nghĩ là nếu mà chúng mình tiến tới hẹn hò ấy, thì anh sẽ trình bày về phía đơn vị, thì về phía đơn vị cũng sẽ tạo điều kiện cuối tuần thì chúng mình có thể được gặp nhau. Dạ. Với lại em có một câu hỏi muốn hỏi là nếu như mà trong lúc mà quen nhau á thì ví dụ có những cái mâu thuẫn hay là cãi nhau gì đó mà em im lặng thì anh như thế nào? Ý là em sẽ không nói chuyện với anh. Không nói chuyện à? Thì anh sẽ làm gì để em em vui vẻ trở lại? Thì anh sẽ trình bày, nói ra cái thật lòng của mình là muốn em vui vẻ hơn, và có thể dùng những các cái hành động hoặc là những cái khác để giúp em vui hơn. Dạ. Hành động gì? Thí dụ giờ coi cổ đang giận đi, em hành động gì? Cái này khó. Có tài lẻ gì không? Có cách hát, nào? Thí dụ gì chẳng hạn. Giờ em giả bộ em giận đi đó. Để dụ ngọt cổ không? Cổ đang giận đó. Thông cảm, ta chưa có kinh nghiệm. Suy nghĩ đi em, giờ mình làm gì? Ca hát, nhảy múa, kể chuyện cho cổ nghe, hay là nói ngọt dỗ dành cổ như thế nào để cổ bớt giận? Đó, em sẽ hát cho cô ấy nghe. Rồi bây giờ cổ đang giận đó, em hát đi. Sẽ hát bài Suy Nghĩ Trong Anh. Rồi. Yeah. Phải giận đó, đến gần gần hát. Tuấn đến gần gần hát. Cổ đang giận á, đến gần gần hát. Đứng lên đến gần gần hát. Đứng đi. Đúng rồi đó. Lên. Gần gần đó. Quay mặt ra phía Trời trước ơi, nè. sao vô nè, đưa mông ra khán giả vậy? Đó, nhìn cổ Tuấn, bắt đầu. Cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Em đứng em hát vậy tới sáng ta cũng hết giận, đứng sùi lơ. Hát vậy sao? Hát phải thể hiện thế nào chứ? Tiếp đi Tuấn. Dạ thôi. Có thể nắm tay nói chuyện gì đó em. Dạ được nắm tay luôn à? Được. Nắm tay hát luôn. Nắm luôn đi Tuấn. Quay mặt phía trước, quay lưng phía sau Tuấn. Đó, đúng rồi. Rồi nắm tay nhìn thẳng vào mắt, hát nói gì đi. Thôi anh sẽ hát lại. Dạ. Cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Đấy, cô ấy cười rồi. Đó, cười rồi đó. Cười rồi đó, được rồi đó. Được. Mừng quá, cười rồi, thành công rồi đó.
Thấy chưa Tuấn? Dạ. Mạnh mẽ tao nắm tay chứ để hát sùi lơ. Bạn gái có muốn hát đáp lại cho ảnh không? Sáng tao không hết giận nữa. Dạ có chị, em Rồi. có chuẩn bị một bài hát ngắn thôi ạ. Rồi ngắn thôi, mời em. Dạ. Nhiều khi vu vơ em lại rất muốn nhân tình, rằng em nhớ anh mỗi ngày. Giờ mình chợt nhận ra khoảng cách của đôi mình là nhiều giờ trên máy bay. Vì em đây chỉ là một cô gái đang yêu, chỉ có biết nhớ anh rất nhiều. Dù trời mưa hay nắng to, trái tim này chỉ biết nhớ nhung. Người con trai mà em nhớ thương là một chàng trai Việt Nam dễ thương. Lần đầu tiên gặp nhau anh đã cho em vấn vương. Và em chỉ là cô gái phương xa, đến biết cách nào đây để nói ra. Chỉ bị dùng một lời từ lâu mà em đã rất thân quen. Em yêu anh nhiều lắm và em sẽ nói cho anh nghe là bao yêu thương say đắm không như gió mây thoảng qua. Hãy đưa đôi tay em nắm, hãy cùng bên nhau hạnh phúc trăm năm. Hãy đặt bờ môi lên bờ môi để đôi mi nhắm. Người yêu ơi, yêu mình em được không? Từ giờ và sau này xua lạnh hơi đêm mùa đông. Là ngày ta sum vầy, con tim hao gầy. Tình yêu đông đầy, hay để em chứng minh cho anh thấy. Người yêu ơi, yêu thì có gì sai, đâu có sai đâu. Không là em thì ai, để em đưa anh về. Một tình yêu mãi mê, mặc kệ người ta cười chê. Bởi vì tình yêu là thế, làm người yêu em nhé baby. Giờ làm chồng em nhé baby. Ấy anh sao? Ý anh sao? Ý anh sao? Anh đồng ý. Hả? Anh đồng ý ạ. Nhìn kia Đồng kìa. ý nhìn đây. Hả? Anh đồng ý. Ý em đồng ý. Ý, em đồng ý, anh đồng ý đúng không? Dạ. Là đặt bờ môi lên rồi khép mi lại để nhìn đó, được không? Dạ được ạ. Em có dám đặt bờ môi lên môi cô ấy không? Dạ nếu cô ấy cho phép ạ. Được. Rồi. Thế bây giờ mình nói chút xíu về sau một chút xíu mình bàn một chút xíu cái kế hoạch về quan điểm về tình yêu hay là kế hoạch kết hôn đi. Một cái gì đó nó cho cổ cảm thấy yên tâm. Tại vì tụi em còn trẻ mà lại ở xa nữa. Phải có một cái chốt, một cái câu chuyện phải có cái hồi kết thúc thì để người ta mới quyết định bấm nút được, đúng không? Mời hai bạn. Dạ em muốn hỏi tí là dự định trong tương lai của anh là vẫn làm trong quân ngũ hay là có một cái hướng đi khác không ạ? Anh nghĩ là anh phục vụ lâu dài trong quân đội. Dạ. Nếu như mà anh có gì hỏi em không? Em nghĩ như thế nào về việc nếu mà yêu một người ở bộ đội như anh mà kiểu thiếu không được bên cạnh em thường xuyên đấy, thì em nghĩ như thế nào? Em nghĩ là không bên cạnh thường xuyên, đó là do đặc thù của công việc. Quan trọng là anh quan tâm đến em, dành tình cảm cho em thì vẫn có thể gọi điện qua video call hoặc là nhắn tin, hoặc là chỉ cần những tin nhắn hỏi thăm nhau hàng ngày thôi là được rồi. Thể hiện được là anh còn quan tâm đến em và anh có tình cảm cho em. Anh cũng mong có được cô bạn gái mà hiểu thông cảm cho anh được như vậy. Về cái công việc của em ấy thì cái công việc của em ấy thì có được nghỉ thứ bảy chủ nhật đúng không? Dạ. Ví dụ như em có thể tìm được một công việc cho cổ làm ở dưới Cần Thơ, có thể cổ sẽ dời đó, tại vì cổ mới ở đây có mấy tháng à. Thử hỏi cổ coi, nhắm coi mình có giúp cổ xin việc gì ở Cần Thơ được không? Em nghĩ như thế nào nếu mà có một công việc mới ở Cần Thơ? Dạ thế nào? Ở Cần Thơ ấy, ở Cần Thơ nơi anh làm việc luôn đấy. Nếu như mà chuyển công việc về Cần Thơ thì em nghĩ là phải có một công việc ổn định, với lại có thu nhập đủ để nuôi gia đình sau này. Với lại nếu mà tình cảm của em với anh đủ lớn, có thể đi đến với nhau được,
thì em nghĩ những vấn đề đó cũng không quan trọng. Rồi, bây giờ chúng ta nói một câu gì đi. Em nói một câu gì với cô ấy, sau đó chúng ta tiến hành bấm nút. Câu gì mà cái tim em đang mách bảo? Khi mà bức rèm này kéo ra thì anh thấy em rất là dễ thương, và anh dám chắc với em rằng anh sẽ làm được nhiều hơn những gì em thấy trên sân khấu. Và nếu em cho chúng ta một cơ hội thì thời gian sẽ chứng minh cho em thấy điều anh nói là sự thật. Rồi, hay, tuyệt vời. Đấy. Đặt tay vào nút bấm đi bạn. Anh ấy nói rất ít nhưng mà câu nói rất là chất lượng. Để tay vào nút bấm đi Tuấn. Hai bạn hãy suy nghĩ thật kỹ nha. Đây là giờ phút quan trọng. Chúng ta cũng đã có ít phút để trao đổi. Có thể không hiểu được hết, nhưng phần nào cũng cảm nhận được đối phương có phù hợp với mình hay không, có phải là một nửa mình đang tìm kiếm hay không. Và khi chúng ta quyết định bấm nút, có nghĩa là chúng ta phải chịu trách nhiệm với cái quyết định đó, là trao cái duyên cho người đối diện. Suy nghĩ thật kỹ nha hai bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng các bạn. Rồi, hôm nay có mẹ của bạn gái. Mình hứa với mẹ điều gì đi. Rồi xin mẹ chúng ta bắt đầu hẹn hò với nhau đi. Dạ. Con cũng xin phép cô cho con cùng với bạn được hẹn hò với nhau. Và con hứa với cô thì con sẽ không làm cho bạn buồn. Cái micro đi cô, micro đi cô. Con người Bắc mình con có gia trưởng không? Sao con có gia trưởng không? Dạ, con nghĩ là con không gia trưởng. Cô vậy chứ cô cũng không thích đàn ông gia trưởng quá. Với nữa con là ở Thanh Hóa. Dạ, con Thanh Hóa. Là con vô là con lập nghiệp ở Cần Thơ luôn hả? Đúng ạ. Được không cô? Nó xin đồng ý hẹn hò được không cô? Được. Được rồi. Hai con cứ tiến hành thôi. Tiến hành thôi. Nắm tay nhau đi hai bạn. Rồi, một nụ hôn đầu tiên để kỷ niệm ngày hôm nay gặp gỡ tại sân khấu bạn muốn hẹn hò. Đẹp trai mà. Nhưng mặt cũng có nét giống nhau đó. Đẹp trai mà ít nói, nhưng mà nói là chất lượng ha. Đấy. Những chiếc vé xem phim để tạo cho các bạn có không gian lãng mạn hơn để trò chuyện và yêu thương nhau nhiều hơn. Cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng đang chờ các bạn. Rồi, các bạn nhận được một món quà kỷ niệm từ ứng dụng của Mocha. Các bạn hãy gọi điện thoại, nhắn tin để thắt chặt tình cảm qua ứng dụng của Mocha nha. Và đặc biệt là khi mà chúng ta chat và vừa nghe nhạc trên Mocha thì dù là hai bạn có ở xa cách mấy cũng thấy giống như là đang ngồi ở gần cạnh nhau. Chúc mừng hai bạn nha. Rồi, đây là quà. Nắm tay nhau thật chặt. Đây là quà của bạn. Còn cái này cũng của bạn. Nhân đây thì em cũng xin phép được cảm ơn về phía chương trình, phía bên nhà trai đơn vị đấy, cũng như là bên nhà gái đã tạo điều kiện giúp đỡ em được gặp bạn nữ và có cơ hội tìm hiểu. Và em cũng xin phép được chúc chương trình cũng như là phía nhà trai đơn vị cũng như phía nhà gái cũng như là tất cả mọi người có thật nhiều sức khỏe, vui vẻ, hạnh phúc và thành công. Rồi, thay mặt mọi người cảm ơn em. Hai đứa nắm tay nhau đi. Nắm tay nhau đừng buông ra. Chúc hạnh phúc nha. Dạ, em cảm ơn. Tranh thủ tìm hiểu nhau chút xíu trước khi về Cần Thơ nha. Nhìn kỹ vậy mà nó không để ý gì người ta.